Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Sướng khổ cuối đời của tác giả Nguyễn Thơ. Xin chúc quý vị có thời gian nghe truyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Sướng khổ cuối đời, tác giả Nguyễn Thơ. Sáng nay bà Hạ đi chợ về với vẻ mặt đầy bực tức. Vừa tới sân chưa kịp dựng xe, bà đã lớn tiếng gọi chồng. Ông đâu rồi? Ra ngoài kia mà nghe con mụ bé nó đang bêu díu con trai ông. Nó đang bảo thằng Văn nhà này đũa mốc lại còn đòi chòi mâm son. Vậy mà cứ hễ động đến nhà nó, ông lúc nào cũng bênh chằm chặp. Tối nay thằng Văn đi làm về, bố con ông liệu mà bảo nhau. Tôi là tôi cấm cửa, không bao giờ thèm thông ra với cái loại quạ khoang đâu nhá. Chồng bà đang ở trong nhà vội vàng ra xua tay. Ôi dồi ôi, bà nói nhỏ thôi, hàng xóm người ta cười cho bây giờ. Cứ nghe thấy chuyện gì là y như rằng về ẩm ý hết cả lên. Bà Hạ quát. Tôi chả sợ đứa nào cả. Đã thế không cưới xin gì hết. Mụ ấy tưởng con gái mụ ấy là báu lắm ấy. Con nhà chỉ biết ăn diện rồi lười chảy thây ra, rước về để úm trong tủ kính à? Hình như đã quá quen với tính cách của bà, nhưng ông vẫn nhăn mặt tỏ ra khó chịu. Bữa cơm tối hôm ấy, bà Hạ kể chuyện lại với con trai rồi tuyên bố. Mẹ là mẹ cấm không cho con qua lại với con Thùy nhà mụ bé nữa đâu. Cái loại khinh người như rác ấy, kiểu gì rồi mẹ con nó cũng sẽ bắt chước nhau thôi. Ngoài kia thiếu gì con gái hẳn hoi tử tế. Các cụ bảo rồi, lấy vợ thì phải xem tông, rõ chưa? Thằng Văn gắt lên. Mẹ cấm làm sao được con, mà con thách bà ấy nói thẳng vào mặt con đấy. Thằng em tên là Viên, kém anh 2 tuổi, nãy giờ mới lên tiếng. Quan trọng là hai anh chị thương nhau thế nào, rồi sau này bác ấy sẽ hiểu ra thôi. Nhưng anh cũng không nên nói với người lớn như vậy. Văn quăng bác xuống, đứng lên nói to. Mày thì biết cái gì? Thằng anh nói xong thì bỏ vào phòng. Ông bố nhăn mặt nuốt cố miếng cơm rồi hạ giọng. Thôi thôi, ăn đi cho xong bữa, mệt lắm. Thế rồi không ai còn muốn ăn tiếp. Viên lặng lẽ dọn xong nồi và bê mâm bát đem rửa. Sau đó mỗi người đi một chỗ. Cả nhà không ai nói với ai câu nào. Ông Hạ ngồi buồn bên ấm nước chè, nhớ lại những ngày tháng ông cùng bà mới lấy nhau. Cuộc sống khó khăn nhưng hai người vẫn luôn yêu thương, động viên nhau cố gắng. Đến bây giờ con cái trưởng thành, không còn cảnh chia nhau từng miếng cơm nữa. Nhưng so với người ta thì vẫn là nghèo. Vì vậy nên bà bé coi thường cũng đúng thôi. Sau khi đi bộ đội về, ông kết hôn cùng bà và sinh được 2 cậu con trai. Tuy là hai anh em ruột, nhưng chúng không giống nhau một chút nào, kể cả từ tính nết đến ngoại hình. Ai cũng bảo một đứa thì như con đẻ, còn một thằng chẳng khác nào con nuôi. Văn là anh lớn, dáng người cao ráo, đẹp trai, tính tình nhanh nhẹn hoạt bát, mồm miệng thì vẫn như tôm tép cả ngày. Học hết phổ thông, cậu xin đi làm công nhân. Vì nhanh nhẹn nên hơn 2 năm sau, Văn được cử làm cán bộ chuyền trong một xưởng may mặc xuất khẩu. Thằng Viên là em, người thấp bé, chậm chạp, ít nói. Học xong nó cũng xin làm công nhân tại công ty điện tử Việt Nhật tại khu công nghiệp. Người yêu của Văn là Thùy, con gái bà bé, buôn xe máy ngoài mặt đường. Vì con nhà giàu nên lúc nào cô cũng được chiều chuộng. Ngoài giờ đến lớp cô không biết làm việc gì. Hết cấp 3 cô đi học trung cấp kế toán theo diện xét tuyển. Tốt nghiệp cô xin vào làm cùng công ty với Văn. Khi nghe con gái nói chuyện Văn sẽ đến xin cưới Thùy, bà bé nói dứt khoát. Không được, ai chứ nhà đấy mẹ không đồng ý. Cả hai thằng con cùng thất học, bố mẹ thì nghèo kết xác ra. Con về nhà đấy lấy gì mà sống? Nhưng khổ nỗi, Văn vừa đẹp trai lại vừa mồm mép, nên Thùy chết mê chết mệt không dứt ra được. Bà bé đành tìm cách để cho nhà kia tự ngãng ra. Bà Hạ cũng không chịu thua, dứt khoát cấm con trai không được gặp cái Thùy nữa. Thế là có 2 đứa con yêu nhau, thì hai bà mẹ suốt ngày chỉ nghĩ cách chọc ngoáy, xỉa xói. Đến nỗi nhiều lúc còn bỏ bê cả việc làm. Lâu rồi cũng chán, hai bà chả thèm nói với ai. Nếu gặp giáp lai là hai cái mặt vênh lên như bờ đê sông Cái. Rồi một hôm Văn và Thùy về báo tin cho hai bên biết là họ sắp có cháu.
Cái bụng bầu đã được 4 tháng và đó là cháu trai hẳn hoi. Lúc này hai bà mẹ được dịp hành hạ hai đứa con. Bà bé lôi con Thùy vào trong phòng rít lên. Ôi giời ơi là giời, tao tốn cơm nuôi mày, để bây giờ mày bôi cho chát chấu vào mặt tao. Thiếu gì thằng hẳn hoi, con nhà có điều kiện mà mày cứ đâm đầu vào cái chỗ khố rách áo ôm như thế hả? Mày muốn sống thì giải quyết ngay đi cho tao. Con Thủy hơi khó chịu, nhưng nó chả có vẻ gì là sợ cả. Nó bảo, chúng con yêu nhau, sao mẹ cứ chê nhà người ta thế? Nghèo thì ảnh hưởng gì đến con? Mày to gan dám cãi tao, thế thì cho mày theo không nó nhá. Tao không lo gả bán cưới xin gì hết. Cũng không vừa, con Thùy vừa khóc vừa cãi lại mẹ. Mẹ mà cố ép, chúng con tự đăng ký đi kết hôn rồi ra ngoài thuê trọ. Bà bé điên tiết, chửi con gái thậm tệ, sau chửi xiên sang mẹ con nhà bà Hạ. Bố cái loại, thấy nhà người ta có của là trợn mắt lên, rồi chúng nó dắt tâm hại con bà để ép cưới chứ gì. Đừng có mà mơ, con gái bà thà để mốc meo chứ không thèm gả cho cái thằng trên răng dưới cát tút đâu nhá. Bà Hạ thì đứng giữa sân nhà mình nói oang oang, cốt là để cho nhiều người trong làng cùng nghe thấy. Đẹp mặt nhỉ, tên Thùy mà có Thùy mị tí nào đâu, thấy dai là mê mẩn bày biện hết cả ra. Bây giờ có còn là mâm son nữa không? Hay là thành cái loại mâm bục bán đồng nát rồi? Bảo nói cho mà biết, không lo cưới xin gì cả. Cái loại lẳng lơ hư hỏng là nhà này không bao giờ chứa đâu. Biết tính mẹ, nên trong lúc này Văn không nói năng gì. Nó nghĩ cứ để kệ cho bà nói chán đi, khi nào mệt rồi chắc chắn bà sẽ tự nghỉ thôi. Bà chỉ nói được vài ngày, chứ làm sao mà nói được cả tháng. Nhưng ông Hạ thì không chịu được nữa. Ông đi ra cạnh vợ kéo bà vào trong nhà. Ôi giời, bà có thôi đi không? Bà nói nãy giờ chỉ có chồng con bà nghe, chứ nhà con Thủy có nghe thấy đâu. Mà tôi nói thật, nhiều đứa cưới bao năm cũng chẳng đẻ được con, phải mất hàng trăm triệu mới có kìa. Bây giờ chúng nó có trước càng mừng chứ sao. Nãy giờ chửi bới một mình, bây giờ nghe ông ấy nói vậy, bà như lửa được dội thêm dầu. Bà chu chéo lên. Ông còn nói là mừng à? Được, thế thì bố con ông tự đi mà lo cho nhau, đừng có bắt con này nhúng tay vào. Rồi cuối cùng đám cưới của Văn và Thùy cũng vẫn được hai nhà chuẩn bị tổ chức. Ngày mang lễ cưới tới nhà gái dặm ngõ, bà Hạ sưng xỉa mặt mày lên tuyên bố. Tôi sẽ không đến cái chỗ mà tôi không thích. Ông Hạ cùng mấy người họ hàng ruột thịt đến nhà gái nói chuyện trầu cau cho các con. Hai bên rất vui vẻ. Văn và Thùy cùng rót nước mời các bậc tiền bối, hai họ rất lễ phép. Duy chỉ có bà bé ngồi yên, mặt quay đi một chỗ. Hôm cưới bà Hạ cũng không đi đón dâu, mặt lúc nào cũng nặng như đá đeo. Kệ xác nhà nó, thích thì cứ tự đi mà đón nhau. Đám cưới tổ chức xong thì đã quá trưa. Họ hàng hai họ và bạn bè ra về hết, chỉ còn lại gia đình và đống bàn ghế bát đĩa, vỏ lon, vỏ bánh kẹo và giấy bóng màu ngập ngụa từ ngõ vào đến trong sân. Văn xin phép đưa Thùy đi tẩy trang và gội đầu. Thế là hai ông bà và cậu con út bắt tay vào dọn dẹp. Mãi tối muộn mới thấy Văn chở vợ về. Bà Hạ bảo, anh chị lên tận Hà Nội gội đầu chắc, rồi coi người trong nhà này như chết hết rồi phải không? Văn ngất ngưởng chui tọt vào phòng. Thùy bảo chúng con ăn cơm bên nhà ngoại rồi, sau đó bước luôn theo chồng vào trong nhà. Bà Hạ tức tối chỉ biết dậm chân bành bạch. Đúng là bà dâu chứ không phải con dâu nữa rồi. Sáng hôm sau Viên đi làm, ông bà Hạ dậy sớm sửa soạn đồ để chờ nhà bạn đến mang đi. Bà cố tình làm cho bát đĩa kêu loảng xoảng rồi nói oang oang, mà vợ chồng nó vẫn không biết đường dậy. Mặt trời lên cao, Thùy ra xin phép con về nhà lấy đồ và quần áo, rồi hai đứa chở nhau đi đến tối mới về. Lúc này bà Hạ mới hỏi, thế hai đứa nghỉ đến hôm nào? Thùy trả lời, dạ mai có đi làm mẹ ạ. Bà Hạ nói tiếp, đã tự quyết lấy nhau, bây giờ lại tự do muốn đi đâu thì đi. Từ lúc tổ chức xong, không nấu cơm, không ăn bữa nào ở nhà, hay là chê bát đũa nhà này mốc? Thùy cúi mặt không nói gì. Văn cãi, mẹ lại bắt đầu rồi đấy, chúng con bận chưa có đi chơi đâu. Mẹ mà không thích thì con đi thuê ở nhà trọ. Bà Hạ điên lắm rồi, 20 mấy năm nuôi con, giờ nó lớn thế kia. Nó vì một đứa con gái khác máu tanh lòng mà cãi bà. Mới cưới vài hôm
mà nó đòi thuê ra nhà ở riêng. Mày giỏi lắm Thùy ạ. Còn mẹ mày chê con trai bà là đũa mốc, vậy mà giờ định cướp nó khỏi tay bà. Bỗng dưng bà bật khóc to. Mày đi đi, đi theo nhà đứa nào nó giàu hơn con mẹ mày ấy. Lúc này Viên cũng vừa đi làm về tới nhà. Thấy mẹ khóc, chưa hiểu đầu đuôi, nhưng cậu vẫn chào mọi người, dựng xe rồi đưa bà Hạ vào nhà. Viên nói mẹ nghỉ đi, rồi xuống bếp thoăn thoắt chuẩn bị nấu cơm. Bữa tối hôm đấy lần đầu tiên nhà bà Hạ có đông đủ cả 5 người. Bà Hạ không nói câu gì, chốc lại lườm cô con dâu dầm một cái. Thùy thản nhiên như không, cô ăn qua quýt rồi đứng lên đi vào phòng. Cuối cùng thì chú Viên lại là người dọn dẹp bát đũa nồi niêu. Dần dần gia đình bà cũng quen với cuộc sống có thêm cô con dâu mới. Hàng ngày ba anh em vẫn đi làm. Thằng Viên một tuần làm ngày, một tuần làm ca đêm. Còn vợ chồng Văn thì chỉ làm ban ngày. Hôm nào chồng phải tăng ca là Thùy về bên nhà mẹ đẻ nằm, chở Văn hết ca về cùng ăn cơm, rồi mới chở nhau về nhà chồng ngủ. Bà Hạ nghĩ chúng nó coi nhà bà như cái nhà trọ. Bà bực mình lắm, nhưng không nói bóng gió, khó chịu như trước, vì mỗi tháng Thùy đều đặn đưa tiền để bà chi tiêu. Còn về phần Thùy, cô cho rằng vũ khí mạnh nhất và duy nhất để lấy lòng mẹ chồng là tiền. Chỉ có tiền mới làm cho bà hết giận và vui vẻ với cô. Và điều này đối với cô lại rất dễ dàng. Bầu được 6 tháng, Thùy nghỉ hẳn và xin phép được về bên nhà ông ngoại. Cuối tháng lại về chơi và đưa tiền cho mẹ chồng. Hết giờ làm, Văn về ăn ngủ luôn chỗ vợ. Và không biết cậu đã trở thành rể quý của nhà bà bé từ lúc nào. Đến ngày đủ tháng, Thùy sinh một bé trai giống Văn như đúc. Ông bà nội mừng lắm, bảo chú Viên làm mâm cơm cúng các cụ rồi đón cháu về. Có thêm thành viên tí hon, cả nhà bận rộn hẳn lên. Bà Hạ tất bật lo cơm nước cho con dâu đẻ. Từ giặt giũ, dọn giấy lau, tá bỉm, đun nước nóng mang tận phòng cho con. Thùy vẫn đều đặn đưa tiền cho bà, và còn cho riêng 1 triệu để mẹ thích gì thì mua. Bà Hạ tuy vất vả nhưng lại thấy phấn khởi trong lòng. Chúng nó cứ biết điều như thế này, vất vả mấy bà cũng chịu được. Cu Tũn được 2 tháng, Thùy vẫn chưa tự dọn đồ cho hai mẹ con. Bà Hạ vẫn tất bật như mọi ngày cô mới ở viện về. Nhiều lúc bà tức quá, định nói là cháu ngủ thì con dậy tự làm đỡ cho mẹ cho nó quen. Nhưng nghĩ đến cục tiền nó đưa chưa tiêu hết nên bà lại thôi. Và cứ thế bà Hạ như ô xin cao cấp trong nhà. Sáng sớm dậy đi chợ, mua đồ ăn cho cả nhà, đồ ăn riêng cho con dâu, nấu nướng hết nửa buổi sáng rồi quay vào phòng thu dọn đồ cho cả con lẫn cháu. Lẽ ra 6 tháng sau sinh là Thùy phải đi làm, nhưng cô viết đơn xin nghỉ không lương và đóng bảo hiểm thêm vài tháng. Bà Hạ cảm thấy khó chịu nhưng không tỏ vẻ ra ngoài, vì bà sợ chúng nó giận sẽ mất vui. Mà đã mất vui rồi thì chắc chắn chúng nó sẽ không muốn đưa tiền cho bà. Cuộc sống cứ thế trôi đi. Hai nhà thông gian từ lâu đã không còn vênh váo với nhau nữa. Khi con tròn 1 tuổi thì Thùy bắt đầu đi làm. Bà nội ở nhà bế cháu, không phải ra đồng như trước. Thỉnh thoảng có việc bận lại mang cháu sang gửi ông bà ngoại. Vào một ngày chủ nhật không báo trước, Viên dẫn bạn gái về ra mắt với bố mẹ và anh chị. Đó là một cô gái tên là Lý, quê ở Ninh Bình. Cô có dáng người nhỏ nhắn, có vẻ rụt rè, ít nói. Cô làm cùng chỗ với Viên, vì nhà xa nên Lý phải trọ ở gần công ty. Sau bữa cơm đầu tiên về ra mắt gia đình, Lý cùng Viên dọn dẹp gọn gàng đâu ra đấy. Bà Hạ có vẻ khá hài lòng với cô con dâu tương lai. Vì phải đi làm xa quê, từ lâu Lý đã biết tự lo cho bản thân, nên những việc trong nhà đối với cô không hề khó. 1 tuần sau đó, Viên về Ninh Bình với Lý để gặp bố mẹ cô, rồi xin phép chuẩn bị tổ chức đám cưới. Bà Hạ vui lắm. Bà tuyên bố rằng lần này tôi sẽ bê lễ đi hỏi vợ cho thằng Viên. Gia đình ông bà Hạ thuê một chiếc xe 7 chỗ ngồi, chuẩn bị đi Ninh Bình dạm ngõ hỏi vợ cho Viên. Hôm ấy hai bên nội ngoại có 4 người đi cùng. Trong lòng bà Hạ rất vui. Lần cưới Văn và Thùy tuy ở gần, nhưng vì đang giận nên bà không muốn đến nhà gái,
Bây giờ cưới con dâu thứ hai, bà đã ưng nó từ khi mới gặp lần đầu, nên bà thấy phấn khởi, ngồi trên ô tô mà không bị say tí nào. Quãng đường dài, xe chạy hơn 3 tiếng đồng hồ mới đến nơi. Xuống xe rồi phải đi bộ 500 mét nữa mới vào đến nhà của Lý. Cửa xe vừa mở ra, hình ảnh đầu tiên đập vào mắt bà Hạ là cánh đồng cùng với mênh mông sông nước, núi và cây cối chằng chịt, che pheo rậm rịt hai bên đường. Đi hết đoạn đường đất gập ghềnh, sau đó rẽ vào một lối nhỏ, một ngôi nhà thấp bé nằm nép bên lùm cây mọc lùm xùm. Tâm trạng của bà Hạ bỗng trùng xuống. Bà càng thất vọng khi nhìn thấy bộ dạng của hai người ra đón đoàn họ nhà trai. Một người đàn ông có khuôn mặt xanh bụng, lưng gù hẳn xuống, đi cạnh người phụ nữ gầy gò khắc khổ. Đó là bố mẹ của Lý. Bên cạnh họ là hai người cô bác bên nội ngoại. Khi được mời vào nhà, bà Hạ đảo mắt nhìn ngôi nhà hẹp, mái ngói cũ cao hơn đầu người một chút. Dưới cạnh bàn thờ là bộ bàn ghế bằng nhựa. Hai bên nhà kê hai chiếc giường xà cổ đã bạc hết cả màu gỗ. Mãi suy nghĩ, bà giật mình khi có tiếng một người mời bà uống nước. Bà khẽ vâng và ngồi yên lặng. Mấy hôm ở nhà, bà đã chuẩn bị rất nhiều câu nói để trò chuyện với họ nhà gái. Vậy mà không hiểu sao giờ đây bà chả nhớ gì hết. Bà kệ cho bác trưởng đoàn phát biểu, muốn nói gì thì nói. Xong phần báo cáo lý do, đến phần xin phép hai bên làm việc của các cháu. Cuối cùng là lời giới thiệu và cũng là lời tâm sự của nhà gái với bên thông gia. Bố mẹ của cháu đây có 2 con. Chị gái cháu đã có gia đình. Cách đây hơn chục năm, bố cháu không may mắc bệnh về cột sống. Vì khó khăn cộng với không hiểu biết nên chỉ tự chữa bằng lá cây tại nhà. Đến lúc quá bệnh rồi mới đi viện thì đã muộn. Từ đó tất cả mọi việc lớn bé đều là mình mẹ cháu lo. Bây giờ cũng đỡ hơn một chút vì cháu Lý đi làm, hàng tháng có lương. Được cái cháu đây rất là ngoan. Lương tháng có bao nhiêu đem về cho mẹ hết. Đến chiếc xe máy mà cháu cũng chưa có vì đi làm ở trọ cạnh công ty rồi. Mỗi lần về nhà cháu đều bắt xe buýt. Đến đây bà Hạ như không muốn nghe nữa. Bà không còn biết con Lý nhà các người ngoan ngoãn đến cỡ nào. Nhưng đi làm bao ngày tháng mà đưa hết tiền cho mẹ, rồi không mua nổi cái xe máy cho mình thì vứt. Đó là loại ngu si, chứ ngoan cái nỗi gì. Chờ cho câu chuyện tới lúc bớt phần cao trào, bà đứng lên xin phép về. Mặc dù nhà gái rất nhiệt tình mời gia đình thông gia ở lại dùng cơm, hai họ bắt tay rối rít, còn bà Hạ khẽ chạm tay từng người, rồi bước thật nhanh ra trước. Ra đến ngoài đường to, cả đoàn vào quán ăn rồi mới về. Bà Hạ mặt nặng mày nhẹ không nói năng gì. Viên hỏi thì bà bảo mẹ say xe nên mệt đấy mà. Rồi bà say xe thật. Bà ngả hẳn người ra ghế sau. Hai thằng con trai ngồi hai bên thay nhau cầm túi ni lông hứng cho bà. Tài thật đấy, lúc đi thì tỉnh thế mà lúc về lại say mềm ra như thế này. Không hiểu vì sao nữa. Về đến nhà bà Hạ không nói không rằng đi nằm luôn. Hết cơn say xe là bà lại tỉnh như sáo, mắt cứ mở trừng trừng không tài nào ngủ được. Bà buồn và thất vọng về cô con dâu mới. Nhà bà thế này mà trước đây thằng Văn đã bị bà bé coi là đũa mốc rồi. Bây giờ thằng Viên con trai bà không phải là mâm son, nhưng con Lý thì chắc chắn không thể bước vào nhà bà được. Làm sao nó lại đi yêu một đứa có gia cảnh chán đến thế hả trời? Đã nghèo rồi lại còn phải nuôi báo cô một ông bố còng trong nhà nữa. Nói chung là bà ngán ngẩm. Bà không muốn thằng Viên lấy con Lý làm vợ. Sáng hôm sau bà Hạ dậy sớm. Đợi Viên chuẩn bị đi làm thì gọi nói chuyện. Con xem thế nào chứ mẹ thấy không ổn đâu. Nhà nó nghèo hèn như thế lấy về khổ con lắm. Thời buổi bây giờ con gái đi làm mà không có nổi cái xe máy. Thế rồi sau này cưới về làm được đồng nào vẫn chỉ lo cho bố mẹ nó hết thì chết à? Bây giờ thay đổi cũng vẫn còn kịp. Tốt nhất là bỏ nhanh cho nó lành. Viên kêu lên. Mẹ nói gì mà lạ thế? Chúng con đang bàn đến chuyện cưới xin rồi. Mẹ nói bỏ là sao? Bà Hạ chép miệng. Ở gần đây thiếu gì đứa hẳn hoi mà phải đến tận nơi khỉ ho cỏ gáy mới tìm được vợ. Nhà ở thì chả khác gì cái lều vịt. Bố mẹ nó
hơn người ăn mày được một nước. Rồi mỗi lần có công việc đường xá xa xôi, tốn đủ thứ tiền. Thôi thôi, dẹp, coi như mẹ mất hơn 1 triệu bạc tiền thuê xe. Nghe mẹ nói vậy thì Viên nhăn mặt lại. Vốn từ trước tới giờ vẫn là đứa mát tính ít nói, nên có bực mình cậu cũng vẫn thản nhiên như không. Thôi con đi làm đây, mẹ không phải lo gì cả, chúng con tính hết rồi. Nói rồi nó chạy xe vù ra khỏi cổng, để mặc bà Hạ hằn học ngồi trên chiếc ghế. Bà quát với theo. Khỏe thế tao mặc xác mày. Lúc này Văn mới ngủ dậy. Cậu ngồi xuống ghế bên kia nói với mẹ. Sao mẹ cứ phải nghĩ nhiều thế nhỉ? Nó lấy ai thì kệ nó, sướng khổ sau này nó chịu. Ngày xưa mẹ cũng cấm con mà có được đâu. Bà Hạ trừng mắt lên quát. Nhưng mà mày khác, nó khác. Mày nhìn bố mẹ nó với cái lều vịt chưa? Rồi thằng Viên còng lưng mà lo cho cả gia đình nó à? Ngu lắm. Ông Hạ nghe vậy nhỏ nhẹ nói. Bà cũng không nên áp đặt mọi việc như thế. Chúng nó lớn cả rồi, thành vợ thành chồng với nhau, lúc ấy tự chúng nó sẽ biết cách phải làm gì. Rồi ông đi ra ngoài, mặc cho bà ngồi lại nhại một mình trong nhà. Mấy bố con nhà này đúng là cùng một ruột, đần hết chỗ nói. Để sau này trắng giá mắt ra, rồi thì đừng có mà trách ai. Gàn con trai không được, bà Hạ trở nên cáu bẳn, ăn ngủ không yên. Tha hồ chửi mắng nó lại không thèm cãi, nên bà càng tức lồng lộn. Nhà con kia thì ở quá xa, có muốn nói vào mặt cho mà biết thì cũng không nói được. Bà điên lên, quát mắng chồng con vô tội vạ. Cuối cùng Viên vẫn lựa ngày đưa Lý về để chụp ảnh cưới và đăng ký kết hôn. Bữa cơm hôm ấy bà Hạ để mặc cho hai đứa tự mua, rồi về nhà tự nấu. Bà lầm lì không vui vẻ chuyện trò như lần trước. Tới lúc ngồi xuống mâm, mặt bà lạnh như tiền, miệng nói chậm rãi. Đường xá xa xôi thì hôm đó đón dâu ít người, thuê xe bé thôi. Rồi cả việc chụp ảnh cũng thế. Nhà không có chỗ treo, phóng cái ảnh to đùng thì làm gì cho nó tốn tiền. Sợ Lý nghe vậy sẽ buồn, Viên vội vàng nói. Những việc này mẹ cứ để kệ chúng con lo. Lúc này dường như không chịu được nữa, bà gắt lên. Anh chị lo được à? Không nói trước rồi thích làm gì thì làm, xong việc để đống nợ đấy thì ai chịu? Tôi lo cho một cái nhà này đã chết rồi nhá. Đừng có bắt tôi phải đèo bòng thêm ông bà nào nữa, tôi hết sức rồi. Bà đứng dậy bỏ vào trong. Lý cúi xuống, cố mở to mắt để ngăn không cho những giọt nước mắt trào ra ngoài. Ông Hạ thấy vậy giục. Thôi mấy đứa ăn đi, tính bà ấy trước giờ vẫn thế, rồi lại đâu vào đấy ấy mà. Lý khẽ vâng, nhưng làm sao mà nuốt nổi đây. Mẹ chồng quăng đôi đũa đứng lên, mình là dâu mới, sao mà dám ngồi ăn tiếp. Thế rồi chẳng còn ai muốn ngồi ăn nữa. Vợ chồng Văn bỏ vào phòng. Ông Hạ lắc đầu bảo hai đứa dọn đi, để lúc khác bố nói chuyện với mẹ. Ngồi bên đống bát đĩa, Lý tủi thân khóc sụt sịt. Viên tần ngần một lúc rồi bảo người yêu. Thôi dọn nhanh rồi vào nghỉ, mẹ anh thẳng tính nhưng cũng không có ác ý gì đâu em. Lý biết mẹ chồng chứng kiến cảnh nhà mình nghèo, bố cô lại ốm đau nên bà thất vọng. Cô đã chuẩn bị sẵn tâm lý rằng chuyện này có thể xảy ra, nhưng sao lúc này cô vẫn cảm thấy đau lòng đến thế. Trước khi quyết định đến với nhau, Lý đã kể cho Viên biết hoàn cảnh của nhà mình và tình yêu chân thành đã dẫn lối để họ lên đôi. Nhưng không biết họ có vượt qua được rào cản lớn này để sống hạnh phúc hay không. Vợ chồng Văn ở trong phòng cũng có một cuộc đấu tranh tư tưởng mới. Thùy bàn với Văn xin bố mẹ ra ở riêng vì cô biết rằng với tính cách của mẹ chồng, không sớm thì muộn cũng xảy ra mâu thuẫn gia đình. Ở riêng rồi cu tún cho đi nhà trẻ, không liên quan gì đến ông bà nữa, đỡ mệt người. Văn ậm ừ, vì cậu có nói gì thì cuối cùng Thủy vẫn là người quyết định mọi việc. Bởi từ khi lấy nhau đến giờ, vợ chồng Văn chủ yếu nhờ vả bên ngoại. Bố mẹ Thủy vẫn ý định cho con gái đám đất bên cạnh. Họ nói rằng hai đứa đi làm tiết kiệm tiền, sau này bố mẹ sẽ cho thêm để làm nhà. Nhưng Thùy muốn đi khỏi nhà chồng ngay lúc này. Mỗi người đang có một dự định chưa kịp thực hiện. Đùng một cái dịch Covid bùng phát khắp nơi. Viên và Lý đã đăng ký kết hôn, nhưng đám cưới đành phải hoãn lại. Lý không về quê được vì các tỉnh đều khoanh vùng cách ly. Tình thế ngày càng thêm căng thẳng. Vợ chồng Văn làm tại công ty gần nhà thì vẫn bình thường,
nhưng Viên và Lý phải ăn ở tại khu công nghiệp. Nếu ai không muốn thì công ty giải quyết nghỉ không lương cho đến khi tình hình ổn định lại, và Viên quyết định ở lại làm cùng với Lý. Gần 2 tháng Viên chưa được về nhà, bà Hạ luôn miệng nhắc với chồng. Rồi thằng Viên có làm được đồng nào, con Lý nó lại cuỗm hết mất thôi. Nhà thì đã nghèo tá ra như thế, nó mà không tìm cách lấy tiền của thằng Viên có mà lạ. Dốt nát mà không biết đường giữ, thằng này về đây sẽ chết với tôi. Không nói cho nó biết, sau này nó để vợ lên đầu mà đội. Thế rồi khu vực nhà bà bỗng lây lan thành ổ dịch lớn. Tất cả mọi nhà đều bắt buộc phải đóng cửa. Các ngõ ngách, đường to nhỏ đều bị lập chốt không cho xe lưu thông. Ai có nhu cầu mua lương thực, thực phẩm và thuốc men thì gọi điện. Tổ công tác phòng chống dịch sẽ cử nhân viên mang tới tận cổng nhà. Lúc ấy người nhà ra lấy và thanh toán tiền. Tất cả đều phải đeo khẩu trang và không tiếp xúc trực tiếp. Bà Hạ quanh quẩn trong nhà càng điên cái đầu. Bà không quan tâm 2 đứa con ở ngoài kia có bị nhiễm Covid hay không, mà chỉ lo một điều: thằng con trai đần độn sẽ bị đứa con dâu chưa cưới nó moi hết sạch tiền. Sau những ngày đó, tình hình ổn định dần và các chốt đã được tháo dỡ. Công nhân đi lại làm việc tự do như trước, nhưng nhà nước vẫn khuyến cáo phải cảnh giác và hạn chế tập trung nơi đông người, cho nên đám cưới vẫn chưa tổ chức được. Viên đành xin phép bố mẹ hai bên đưa Lý về nhà ở, vì họ đã đăng ký kết hôn, chờ ổn định sẽ tổ chức báo hỷ sau. Thế là Viên cùng với Lý dọn đồ từ khu nhà trọ về ở hẳn nhà bố mẹ Viên. Vì làm khác ca nên 2 đứa tập trung tiền mua chiếc xe cũ cho Lý đi làm. Bà Hạ tức tối đay nghiến với chồng. Đấy, ông thấy chưa? Tôi đã nói thì cấm bao giờ sai. Chưa gì nó đã cho con kia tiền mua xe rồi. Sau này nó đào cả cột nhà lên đem cho người ngoài chắc. Dù mệt mỏi nhưng đã quá quen với giọng điệu của bà nên ông chẳng thèm bắt nhời. Ông nghĩ cứ lặng im là quốc sách, thế cho yên cửa yên nhà. Cả gia đình mỗi người một việc, nhưng hôm nay làm cả ngày. Tối về đến nhà là Lý vội vàng vào bếp xem cơm đã cắm chưa, rồi quét sân dọn dẹp đủ mọi thứ. Cả nhà về đông đủ thì lại mê mẩn dọn cơm. Ăn xong một mình lại dọn rửa bát đĩa, nồi niêu gọn gàng rồi mới đi tắm. Chả mấy khi thấy Thùy phải làm bất kỳ một việc gì trong nhà, vì ở gần nên ngày son dỗi của cô hay lỉnh sang bên mẹ đẻ. Bây giờ thì cứ ôm cu Tún vào phòng thế là xong. Mọi việc đã có vợ chồng chú Viên làm hết. Còn Lý thì trước kia ở nhà trọ, sau buổi làm ca đêm là lăn ra ngủ một mạch, tỉnh dậy khi nào thì lại tự nấu đồ ăn khi đó, nghỉ ngơi một chút đến giờ lại tiếp tục vào ca. Nay về nhà chồng cô không dám nằm ngủ, thấy Lý vẫn luẩn quẩn dọn dẹp ở phía ngoài. Viên tới bên nhắc vợ. Thôi em ngủ đi, tối còn đi làm chứ. Lý ngại mẹ chồng nhưng buồn ngủ quá đành vào giường nằm. Cô đang chập chờn thì nghe bà Hạ đuổi gà chửi chó ầm ầm. Loại vô tích sự, có đám rau mới mọc mà phá hết của tao rồi. Đúng là tốn cơm nuôi cái lũ chả ra gì. Ăn cho nó béo rồi lại rúc vào ổ mà nằm. Lát sau tiếng gậy đập vào tường, tiếng chó sủa, gà kêu ầm ĩ ngoài vườn, tiếng rễ khô ngoài sân, tiếng liếc con dao vào chum nước kêu oang oang, làm cô không dám chợp mắt. Lý ngồi dậy bước xuống khỏi giường. Cô cảm thấy đầu mình nặng trịch vì buồn ngủ sau một buổi làm ca đêm. Ra đến sân, cô thấy bà Hạ đang cầm cuốc đứng ngoài vườn nói chuyện với người hàng xóm. Vườn tược ngập ngụa ra đây mà bận có làm được đâu, chưa đến còn chả dám ngả lưng ấy chứ. Thế mới biết thời đại bây giờ chúng nó sướng. Đi làm mà cứ như đi chơi, mưa không tới mặt, nắng không tới đầu, có như chị em mình ngày xưa lội ruộng đâu nhỉ. Lý lặng lặng ra vườn rồi ngồi xuống nhặt cỏ, vừa làm vừa buồn ngủ rũ ra. Đến gần trưa, cô vội vàng rửa chân tay rồi vào bếp nấu cơm. Ăn trưa xong, Lý dọn dẹp nhà trên nhà dưới sạch sẽ, rồi vào phòng đóng cửa lại. Cô không quên mở điện thoại bấm giờ báo thức để biết đường dậy đi làm. Buồn ngủ quá, Lý ngủ một mạch ly bì tới lúc chuông báo thức vang lên. Cô giật mình ngồi dậy nhưng vẫn thấy buồn ngủ lại nằm xuống. Chợt cô mở choàng mắt khi nghe tiếng bà Hạ quát ngoài sân. Ngồi yên đấy cho bà còn nấu cơm. Ngủ từ trưa đến mặt trời lặn rồi còn khóc à? Không nấu thì cơm đâu mà nhét vào mồm. Chết rồi,
Đây không phải là nhà trọ. Lý quáng quàng chạy ra khỏi phòng. Bà Hạ mặt hầm hầm ném vào cô một cái lườm sắc như lưỡi dao băm rau lợn. Lý lắp bắp: con buồn ngủ quá nên... Bà Hạ nguýt một cái rồi quay đi. Lý vội vàng xuống bếp nấu cơm, luộc rau, vớt ra đĩa, rang lại nồi thịt rồi vào phòng chuẩn bị đi làm. Lúc này chưa đến giờ ăn tối, Lý không dám lấy cơm ăn trước. Cô dắt xe ra đi và chào mẹ chồng. Dạ con đi làm mẹ ạ. Tới gần công ty, Lý tạt vào quán mua một chiếc bánh mì ăn tạm. Làm đến giữa ca, cô thấy bụng mình cuộn lên vì đói. Cô mệt quá, chỉ mong sao cho nhanh hết thời gian để được về. Nhưng tới giờ tan ca, Lý lại thấy sợ về nơi ở mới đến thế. Cô lững thững ra nhà xe. Mấy chị cùng làm nói to: Con này mày nghén rồi, người mềm như sợi bún thế kia. Bảo thằng Viên nó bồi dưỡng cho mạnh vào. Lý mệt không muốn nói gì, chỉ cố gượng cười. Cô dắt xe ra cổng rồi đi vào quán ăn sáng, gọi một tô bún. Đây là lần đầu tiên trong đời Lý vào ngồi ăn ở một nơi như thế này. Bụng đói lả, mà tại sao cô không nuốt nổi? Miệng đắng ngắt, vừa vớt mới sợi bún lên cô đã trực đưa ra ngoài. Ngồi nhìn tô bún còn nguyên mà thấy tiếc quá. Giá như ở nhà trọ thì cô nhất định sẽ đùm về. Bỏ thì xót ruột, mà mang về thì biết nói sao với mẹ chồng. Cuối cùng Lý đứng dậy ra về với cái bụng rỗng và bỏ lại nguyên bát bún. Cứ như vậy hàng ngày Lý vẫn đi làm ca, và khi về nhà thì luôn thấp thỏm, lo sợ mẹ chồng chửi gà mắng chó. Cô gầy và xanh rớt cả người. Viên thấy vợ như vậy thì lo lắng. Em thấy người như thế nào thì phải nói đấy, tự nhiên ốm nhom như thế kia. Hay là chủ nhật này anh chở đi khám nhá. Lý cảm thấy người mệt mỏi như tử. Đôi khi không muốn nhấc nổi chân. Viên nói nếu mệt quá thì xin nghỉ vài ngày, nhưng Lý không đồng ý. Vì cô nghĩ co ở nhà cũng không thể nằm yên được với mẹ chồng, chẳng thà đi làm còn thoải mái đầu óc hơn một chút. Rồi chưa kịp đến ngày chủ nhật để đi khám bệnh, Lý bị ngất ngay tại chỗ làm. Các anh chị cùng tổ vội đưa cô xuống phòng y tế của công ty. Khám sơ qua, Lý bị tụt huyết áp và nhịp tim hơi nhanh. Phải mất 5 phút sau thì Lý tỉnh lại. Cô y tá đề nghị đưa Lý sang bệnh viện khám vì thể trạng của cô lúc này rất yếu. Đang trong giờ làm thì Viên nhận được điện thoại báo thức. Cậu vội vàng xin giấy ra ngoài, tức tốc chạy tới bệnh viện tìm đến chỗ Lý đang nằm. Kết quả siêu âm Lý đang mang thai 6 tuần tuổi, nhưng mẹ bầu bị suy nhược, thiếu máu, cần phải được nghỉ ngơi và bồi dưỡng. Nhìn Lý gầy gò xanh xao đang nằm như dán xuống chiếc giường của bệnh viện, Viên chảy nước mắt vì thương vợ. Sao em còn mệt mà còn cố đi làm, lại còn không nói gì cho anh biết? Lý sụt sỉ khóc. Thời gian qua cô thấy người mệt mỏi. Cô cứ nghĩ do mình ăn ngủ thất thường nên nó ảnh hưởng chậm ngày kinh lại. Cô đâu biết mình đã mang bầu. Theo bệnh án của Lý, công ty cho nghỉ 1 tuần. Thế là Viên gửi lại xe của Lý ở công ty rồi chở vợ về cùng một túi thuốc. Vừa tới sân, Viên dừng xe rồi đỡ Lý vào phòng. Lát sau cậu ra ngoài nói chuyện với bố mẹ về tình hình của vợ mình. Bà Hạ khẽ hừ một tiếng rồi nói với con trai: Anh cứ làm như trên đời này chỉ có mình vợ anh mang bầu ấy. Ngày xưa vác bụng bầu anh đấy, tôi chả gánh lúa gánh phân đến lúc đẻ. Càng nằm lắm vào sau này lại càng khó đẻ ra. Phải dậy mà làm việc nọ việc kia cho nó khỏe người. Viên vẫn nói rất bình tĩnh với bà: Ôi mẹ ơi, thời bây giờ khác với thời của mẹ nhiều. Mọi việc khó khăn lắm mẹ ạ. Nhà con đang bị dọa sảy nữa đấy, nên càng phải cẩn thận. Bà Hạ bực lắm. Nó lại dám trứng khôn hơn vị đà. Bà đây còn đẻ ra cả mày đấy con ạ. Vì lo lắng cho sức khỏe của vợ, Viên nắm đôi bàn tay nổi đầy gân của Lý dặn dò: Anh đi làm rồi, ở nhà em phải cẩn thận nghe chưa? Phải nhớ lời bác sĩ đã dặn đấy. Bà Hạ lúc này mới để ý, không thấy có xe của Lý ở nhà. Bà hỏi Viên: Thế xe của vợ anh đâu mà không thấy? Hay là bán rồi? Còn nữa, tháng này công ty chậm lương hay sao mà chưa thấy đưa tiền ăn? Vợ chồng con Thùy nó đưa mấy hôm nay rồi đấy. Viên vội nói: Xe nhà con gửi ở công ty, con có lương rồi, nhưng từ hôm qua đến nay chúng con trong bệnh viện nên chưa đi rút được. Đến tối Viên đưa tiền cho mẹ, nói là tiền ăn, tiền điện nước và thêm một ít để ông bà đi ăn cỗ bàn đám xá. Cầm số tiền con trai đưa, bà để lên mặt bàn rồi bảo:
Thế lương một tháng hai đứa bay có được bằng này thôi à? Không, con vẫn còn. Nhưng mẹ cầm đủ tiêu, tháng sau con lại đưa. Chỗ này con cất đi phòng mua thuốc và bồi dưỡng cho nhà con. À, ra thế. Từ khi nào mà nó coi vợ hơn cả người đẻ ra nó thế này? Đã khi nào nó bồi dưỡng cho bố mẹ nó chưa? Bà Hạ hất số tiền trên bàn về phía Viên. Anh cầm lấy mà bồi dưỡng cho vợ anh, tôi không cần. Viên ngồi thộn mặt ra không biết nói gì. Cậu nghĩ sao mẹ không chịu hiểu cho chúng con lúc này. Tính mạng cháu nội của mẹ đang bị đe dọa, rất cần sự chăm sóc của mọi người và cũng cần cả đến tiền nữa. Mẹ cũng là phụ nữ mà. Nghĩ đến đây Viên đỏ hoe mắt rồi mở ví lấy thêm tiền đưa cho bà Hạ. Bác sĩ dặn Lý phải nghỉ ngơi, hạn chế đi lại vận động mạnh, uống thuốc đều đặn và phải ăn đủ chất. Được một ngày đầu, Lý yên ổn nằm trên giường, đến bữa thì dậy ăn. Sáng hôm sau khi ba đứa con đi làm hết, bà Hạ bắt đầu đánh cháu khóc ầm ầm. Mày xéo về nhà bà ngoại mày mà chơi, bà mệt lắm rồi. Làm không hết việc, còn phải hầu 3 bữa cơm với quần áo cho nữa. Bố ai mà chịu được. Thằng bé nghe bà quát thì càng khóc to hơn. Bà nội được đà gạo tiếp. Ăn đi, từ sáng đến giờ có tí cơm không hết. Chỉ có thế thôi, không ăn để tao đổ đi. Tiền thì ít mà đòi ăn ngon, có đầy ngoài bờ ruộng kia kìa. Lý cắn chặt môi khi nghe những lời như dao cứa của mẹ chồng. Giá như nhà mẹ đẻ ở gần thì dứt khoát cô sẽ xin phép về ở với bố mẹ vài hôm. Ở nơi ấy dù là túp lều lụp xụp thì cô vẫn nhận được tình yêu thương vô bờ bến của hai người họ. Tuy không được nằm giường đệm, không được ăn những món ngon, nhưng chắc chắn cô sẽ được ngả vào trong vòng tay ấm áp của mẹ. Được ăn bát cháo tía tô nóng hổi mẹ nấu mỗi lần cô bị ốm. Chợt Lý khẽ gọi, mẹ ơi, rồi bật khóc thành tiếng. Không biết người ta lấy chồng thế nào, sao mình đi lấy chồng lại buồn đến thế. Lau sạch nước mắt, Lý dậy đi lấy chổi quét nhà, xuống bếp nhặt rau chuẩn bị nấu cơm. Cô đi chậm, rón rén, như thể sợ rơi mất thứ gì. Bà Hạ nhìn ngứa hai con mắt, nguýt con dâu cái rầm rồi nói, để đấy cho tôi làm, không chồng cô lại biết trách là tôi ác. Lý khẽ vâng một tiếng nhưng vẫn lủi thủi làm mọi việc. Bà Hạ cõng cô Tún sang nhà hàng xóm chơi, đến bữa mới về ăn cơm. Ăn xong Lý định bê mâm bát đi rửa thì ông Hạ ngăn lại. Thôi con để đấy cho mẹ làm, bà đưa cô Tún cho tôi rồi rửa dọn đi cho con. Bà Hạ phồng mồm nhìn ông, bụng sôi lên ủng ục. Từ bao giờ mà ông sai tôi đi rửa bát cho con dâu thế? Ngày tôi bụng bầu mang dạ chửa hai thằng con ông, cơm còn không có mà ăn, bụng to vượt mặt còn phải lội bãi cấy gặt kia kìa. Lúc ấy ông có nhìn thấy không? Bà đứng phắt dậy bế cô Tún vào trong. Lý xếp bát và mâm, định bê đi thì ông Hạ nhất định bắt cô vào phòng. Con nghỉ đi, để đấy cho bố. Lý lại rơi nước mắt mà không biết nói gì. Cô khẽ khàng thu dọn chỗ ăn cơm rồi lấy chổi quét nhà. Nằm nghỉ một chốc, Lý lại dậy xuống bếp tìm việc để làm. Sau đó cất quần áo đã khô vào trong nhà và chuẩn bị nấu cơm chiều. Đến tối khi có mặt đông đủ cả nhà, bà Hạ nói, tiền chi tiêu tháng này không đủ đâu. Mọi hôm bữa cơm chỉ có 2 người, bây giờ thêm người nữa là nhiều thứ tốn hơn. Cho nên các anh các chị biết ý mà đưa thêm, không thì tự mua thức ăn mang về tôi nấu cho. Lý lại nóng bừng mặt. Cô bị ốm mới ở nhà mấy hôm mà mẹ chồng đã tính toán rồi. Hai hàng nước mắt cứ ứa ra từ lúc nào. Con khổ quá mẹ ơi. Lúc này ở trong phòng của Văn, Thùy nhăn mặt bảo chồng, không thể chần chừ thêm một ngày nào nữa. Bây giờ em sẽ về hỏi bố mẹ, mai mình chuyển sang bên ấy ngay. Càng ngày bà càng dở chứng nặng nề, em không thể chịu đựng được nữa rồi. Rồi Thùy để chồng trông con. Sau đó cô xin phép bố mẹ để sang bên nhà một lúc có việc cần. Ông bé là người không bao giờ để ý đến nhiều chuyện khác ngoài việc làm ăn buôn bán của ông. Cả ngày ông chỉ quan tâm xem đã bán được mấy chiếc xe cũ và lời lãi bao nhiêu. Nên khi nghe con gái hỏi xin về ở đây thì ông bảo, ôi giời, việc đấy thì đi hỏi mẹ mày ấy, bố thì thế nào cũng được. Bà bé nghe con gái trình bày xong thì nói oang oang, bây giờ thì mở mắt ra chưa?
Tao đã nói rồi, yêu nhau mà không có tiền sớm muộn gì cũng đánh chửi nhau như mổ bò mà thôi. Mà có tiền thì thích gì cũng có, người ta chả cần tình yêu, miễn sao cuộc sống sung sướng là ok rồi. Như tao với bố mày đấy, trước có yêu nhau đâu, thế mà bây giờ cả xóm đã ai hơn tao chưa? Từ ngày mày lấy nó tao tốn biết bao nhiêu tiền, bây giờ chán lại còn đòi về. Cho mảnh đất bên kia kìa, làm nhà lên mà ở. Tức thì nói thế, nhưng thương con ai bằng mẹ đâu. Lát sau bà ngồi tính toán một hồi rồi bảo con gái: Mày về bảo với thằng Văn ấy, để nó bảo bố mẹ nó chia vườn ra làm 3. Của chúng mày sang tên rồi để đấy, sau này không ở thì bán. Thôi, trước mắt không thọ được thì cứ dọn về đây, chịu khó mà làm rồi tính tiếp. Thế rồi vợ chồng Văn xin phép ông bà Hạ chuyển hết đồ đạc sang nhà bà bé. Thủy nghĩ trước kia cứ đưa tiền cho bà là sẽ giải quyết được mọi vấn đề, nhưng bây giờ vợ chồng Viên đang khó khăn, tiền đưa cho bà sẽ như muối bỏ bể. Mà sống trong cảnh mẹ chồng thích tiền hơn tất cả, mệt mỏi lắm. Nghe vợ chồng thằng Văn muốn sang ở nhà ngoại, ông bà Hạ cũng buồn, và bà là người buồn nhiều nhất, vì chắc chắn con Thủy nó sẽ không đưa nhiều tiền để lấy lòng bà như trước. Từ hôm vợ chồng thằng Văn chuyển đi, bà Hạ cũng không phải trông cu tún nữa. Cứ bố con ông Hạ ra khỏi nhà là bà cũng đi luôn, để mặc cho Lý ở nhà tự nấu cơm dọn dẹp. Hàng ngày Lý dậy phơi quần áo, nấu ăn và quét dọn. Còn 2 ngày nữa là cô lại tiếp tục đi làm được rồi. Nhưng hôm nay, tại sao Lý thấy trong người hơi khang khác? Cô cảm thấy mệt, định bụng cố phơi hết chậu quần áo này rồi vào giường nằm. Đang bê chậu quần áo trên tay, bỗng cô cảm thấy đau nhói ở bụng dưới. Lý bỏ vội xuống, rồi đi vào gọi mẹ chồng. Nhưng bà Hạ không có ở trong nhà. Cô lấy máy gọi thì có tiếng chuông trong phòng của bà. Cơn đau mỗi lúc một tăng lên, Lý cuống cuồng gọi điện cho Viên. Anh ơi, anh về ngay đi, em đau bụng quá. Công ty cách nhà 17 cây số, nhưng còn phải đợi mấy cái đèn xanh đèn đỏ, nên hơn 20 phút sau Viên mới tới nhà. Lúc này bà Hạ từ hàng xóm về, thấy chậu quần áo chưa phơi, bếp núc thì lạnh tanh, bực lắm. Bà đang định cất tiếng xua gà thì thấy Viên hớt hải chạy từ trong nhà ra. Mẹ ơi, mẹ, nhà con bị đau bụng, mẹ nhanh đi cùng với chúng con lên bệnh viện. Chưa thấy có cơm, bà đang bực sẵn gắt lên. Sao phải đi viện? Nóng trong nó nhiệt hai nên đau bụng thôi, uống ít nước rau má vào là hết. Các anh chị bây giờ sẵn tiền, hỡi một tí là đi viện. Vừa lúc ấy taxi đến, Viên bế Lý ra xe nói vội vàng. Mẹ mang hộ túi đồ ở cửa kia ra xe hộ con với. Rồi không kịp nói thêm, Viên bảo lái xe cho mình lên bệnh viện huyện. Bà Hạ vào phòng của vợ chồng Viên, vừa đi vừa lẩm bẩm. Con nhà lính tính nhà quan, giờ trò dẫm gai mồng tơi đây, nghe thấy ghét. Bỗng bà giật mình, thấy chiếc quần có vấy máu của Lý bỏ dưới nền nhà. Bà tặc lưỡi. Không việc gì, phụ nữ có bầu thỉnh thoảng vẫn bị ra máu thăm là bình thường. Rồi bà đóng cửa phòng lại và bỏ ra ngoài. Tới bệnh viện, Lý càng lên cơn đau dữ dội, mặt mũi tái nhợt. Các bác sĩ vội chuyển cô vào phòng cấp cứu. Dù rất cố gắng nhưng mọi chuyện không được như ý muốn. Cái thai đã không giữ được nữa rồi. Trong cơn đau xé ruột gan, Lý vẫn tỉnh táo để cảm nhận sinh linh bé nhỏ đã rời bỏ mình như thế nào. Sau đó Lý lả đi vì kiệt sức và mất nhiều máu. Viên sốt ruột đi lại ở ngoài hành lang. Hơn 1 tiếng sau mới có người từ trong phòng đi ra. Viên vội vàng tới hỏi. Bác sĩ ơi, bác sĩ cho hỏi vợ em sao rồi ạ? Cô ấy tạm ổn rồi, nhưng đứa bé không giữ được vì thai đã có hiện tượng từng dọa sải từ trước. Viên muốn chạy ào vào trong phòng nhưng không được phép. Ruột đau thắt lại, nước mắt trào ra. Lát sau, Lý được đưa về phòng điều trị. Cả ngày hôm đó, Viên quanh quẩn bên vợ không rời nửa bước, trừ lúc xuống căng tin mua cháo. Lý nằm khóc âm thầm, đôi mắt quầng sâu, da mặt xanh nhợt nhạt, nhưng cô không dám hé răng kể với chồng những sự việc đã xảy ra ở nhà. Lý ngậm ngùi thương số phận làm dâu của mình. Nỗi đau mất con của người mẹ càng làm cho cô thêm đau khổ. Viên bón từng miếng cháo cho vợ, lòng đau như cắt,
nhưng miệng vẫn nhẹ nhàng động viên. Em cố ăn cho lại sức, rồi chúng ta sẽ sinh được những đứa con khỏe mạnh. Con không ở được với bố mẹ là do số phận em mà. Lý khẽ gật đầu, dặn chồng không nên cho bố mẹ cô biết chuyện này. Rồi sau đó, chắc vì quá mệt nên Lý nằm thiêm thiếp ngủ. Viên kéo nhẹ tay tấm chăn mỏng đắp cho vợ, rồi mới đi ra ngoài hành lang. Lúc này Viên mới sực nhớ ra là phải gọi điện về nhà. Bà Hà không nghe máy, cậu bấm gọi cho bố và báo tin Lý đang nằm viện. Ông Hà vội gọi cho vợ chồng Văn, sau đó về nhà thấy bà đang trong bếp liền nói chuyện. Bà nghe xong nói đùng đỉnh: Ngày xưa tôi xay thóc giã gạo, rồi gánh bộ ầm ầm sao không việc gì. Vừa rồi đi khám xét làm sao, mua thuốc linh tinh uống cho lắm vào nó mới bị như thế. Vẫn biết là thái độ của bà sẽ như vậy, nhưng ông vẫn ngán ngẩm trong lòng. Người đâu mà không có chút gọi là tình cảm máu mủ ruột già, đến người ngoài nghe thấy còn xót xa kia mà. Tối hôm ấy vợ chồng Văn và Thùy lên bệnh viện thăm em. Văn thấy hai em chăm nhau ở bệnh viện thì ái ngại. Thùy mặc cái váy ngắn, chân đi đôi giày cao gót, mặt bịt kín khẩu trang, đứng xa nhìn vào. Lúc sau cô mới bước tới đưa cho Viên 2 tờ 500 rồi nói: Đây là của anh chị cho em bồi dưỡng. Thôi, anh chị về đây, ở bệnh viện mùi khó chịu lắm. Nằm viện 3 ngày thì Lý được về nhà. Chồng đi làm rồi cô dậy tự giặt quần áo và dọn đồ của mình. Tuy còn yếu, nhưng con mất rồi, Lý không còn lý do gì để giữ gìn. Nghỉ thêm 2 ngày nữa, cô lại bắt đầu đi làm. Sức khỏe của Lý hồi phục dần và tình hình dịch đã yên ổn, mọi thứ trở lại bình thường như trước. Bà Hạ bắt đầu tính chuyện làm đám cưới cho Viên và Lý. Bà nói: Đằng nào thì cũng đã ở với nhau rồi, tốt nhất là nhà gái tự đi ra ngoài này dự tổ chức, không bày vẽ lễ lạt đón dâu nữa, vừa tốn kém vừa mệt. Đời người con gái chỉ có một lần thôi, nhưng đến nước này rồi, Lý đành chấp nhận mọi điều kiện. Hai đứa xin phép về Ninh Bình bàn việc. Suốt đêm hôm ấy, Lý xì sụp không ngủ. Nửa năm rồi cô chưa được về nhà mẹ đẻ. Hôm sau hai vợ chồng Viên dậy từ 3 giờ sáng, rồi chở nhau bằng xe máy để về nhà ngoại. Vì con gái gọi điện báo trước nên hôm nay mẹ Lý không đi làm. Tới nhà, Lý ôm chầm lấy bố mẹ khóc thút thít. Mẹ Lý nhốt sẵn con gà trong lồng ở góc sân. Hai vợ chồng Viên hì hục nấu cơm dưới bếp. Bà mẹ đón hai bác bên nội ngoại tới để bàn chuyện. Gia đình Lý thống nhất thuê xe 4 chỗ ngồi. Mẹ cùng chị gái Lý và 2 người bác sẽ về nhà Viên để dự tổ chức đám cưới. Viên đưa tiền cho mẹ Lý, nói là để bà trả tiền xe, số còn lại để mẹ thuốc men cho bố. Bà mẹ rơi nước mắt vì thằng rể hiền lành, tốt bụng. Mình nghèo quá nên khổ cả con cái. Bà nhất định không cầm tiền của Viên, nhưng cả hai vợ chồng nó cùng nói: Dạ mấy tháng nay chúng con mới về thăm nhà, mẹ cầm cho chúng con vui ạ. Gần tối, hai đứa chào bố mẹ để về còn kịp sáng mai đi làm. Lý ngồi sau ngoái lại thấy mẹ vẫn đứng nhìn theo mãi. Mắt cô nhòe đi. Con gái lấy chồng xa, về bên bố mẹ chốc lát rồi lại đi ngay, bỏ bố và mẹ ở lại với những nỗi nhớ thương đau đáu trong lòng. Ngày vui của Viên và Lý đã đến. Cô không thuê váy cưới mà chỉ mặc một chiếc áo dài màu trắng, thoa tí son cho đôi môi đỡ nhợt nhạt. Cô chỉ mời một số bạn làm cùng tổ, còn Viên có thêm ít thanh niên bạn bè trong xóm. Bà Hạ bàn với ông: Tôi chả vui thú gì mà mở rộng đâu, nhưng trước đây mình đã đi những ai thì bây giờ phải mời hết để mà đòi nợ. Hôm ấy bà Hạ diện một áo dài màu đỏ, mặt bôi kem đánh phấn đứng ngoài cổng đón khách. Chợt bà cười tít mắt lại khi thấy ông bà bé ăn mặc lịch sự, người đeo đầy vàng bước vào. Bà bắt tay rối rít rồi đưa ông bà thông gia vào trong xếp chỗ ngồi. Xe của họ nhà gái đã đến. Mẹ Lý với chiếc áo sơ mi sẫm màu, quần đen, ống đứng và đôi dép nhựa mới. Tóc bà búi thấp đằng sau, vẻ mặt mệt mỏi chắc vì say xe. Đi cạnh bà là cô con gái lớn cùng 2 người bác. Tất cả đều ăn mặc giản dị nhưng nền nã gọn gàng. Thấy người nhà đến, Lý vội đi ra nhanh đón.
Viên cũng tới chào và vội tìm bố mẹ ra tiếp khách nhà gái. Bà Hạ đang cười nói với mọi người, thấy đoàn nhà gái thì thay đổi ngay nét mặt. Bà nhếch mép chào một câu rồi quay sang các mâm khác, trong bụng thầm nghĩ: nhìn tối om cả một góc sân, xấu cả đội hình dạp đám cưới. Nhắc ý biết mẹ chồng không vừa lòng, Lý đang loay hoay chưa biết tính sao thì ông Hạ và một người họ nhà trai mời đoàn nhà gái vào trong nhà. Sau tiệc cưới, khách khứa ra về hết, vợ chồng Văn cũng chuồn về nhà mình bên ngoại. Lý đưa 4 người họ nhà gái vào phòng mình nghỉ. Hai vợ chồng thay quần áo và bắt tay vào dọn dẹp. Lát sau mẹ và chị gái Lý ra ngoài thăm. Thấy hai vợ chồng Viên giữa ngổn ngang dạp cưới như bãi chiến trường, họ sắn tay áo tới làm cùng. Viên vội kêu lên: mẹ và chị vào phòng con nghỉ đi. Giằng co nhau, cuối cùng Viên đưa bằng được hai mẹ con bà vào nghỉ phòng mình. Khoảng gần 1 tiếng sau, lúc đó là hơn 1 giờ chiều, đoàn nhà gái xin phép ra về. Khi hai bên ngồi trò chuyện là có lời trao dâu nhận rể, bà Hạ lên tiếng: các ông các bà yên tâm, của cháu nó cái gì thì vẫn là của nó, chúng tôi không xâm phạm. Ngày thằng lớn nhà tôi cưới ấy, bên nhà gái nào bố mẹ, cô dì chú bác trao quà, vừa kiềng vừa nhẫn, rồi lắc tay, tất cả là mấy cây vàng. Đến bây giờ nó vẫn giữ, rồi chưa kể cái xe máy gần 100 triệu, bây giờ nó vẫn đi, chồng nó cũng chả động đến. Bỗng nhiên tất cả lặng ngắt, không ai nói một câu nào. Bác trưởng đoàn nhà gái đứng lên xin cáo về. Lý cúi gằm mặt xuống, đưa tay đỡ mẹ đứng dậy. Mẹ ơi, thôi về thôi. Ông Hạ cùng vợ chồng Viên tiễn khách ra về. Lúc này Lý không kìm được nữa, cô ôm chặt lấy mẹ và chị gái khóc nức nở. Mẹ và các bác về nhé, bố mẹ nhớ giữ gìn sức khỏe, tháng sau con lại về thăm nhà. Xe chạy rồi mà Lý cứ đứng nhìn theo mãi, nước mắt cứ trào ra. Cô thầm nghĩ: đừng buồn mẹ nhé, con sẽ cố gắng sống tốt. Còn họ nhà gái sau khi lên xe, bác trưởng đoàn nói: xem ý bà mẹ chồng con Lý khinh bên gia đình mình nghèo, ông bố thì có vẻ thông cảm hơn, chắc là cũng khó khăn đấy. Thôi, có con gái gả chồng như đánh canh bạc, không may thì phải chịu. Mẹ Lý thương con gái đến quặn lòng. Từ hôm vợ chồng nó về, nhìn nét mặt nó buồn, người gầy xanh xao, mắt quầng thâm, bà đã đoán ra được phần nào rồi. Nhưng nhà bà nghèo quá, thương cũng không giúp gì được cho con. Bỗng bà thở dài buông một câu: thuyền theo lái, gái theo chồng, đành chấp nhận thôi bác ạ, số phận rồi. Bà lặng lẽ lau nước mắt. Dù nghèo khó cỡ mấy, bà vẫn nuôi nó khôn lớn. Dù không bằng được một phần con nhà người ta, nhưng nó vẫn là con gái ruột của bà. Nó ngoan ngoãn, chịu khó và từ lâu đã biết lo cho bản thân. Trước kia thì nó vẫn đi làm biền biệt, có mấy khi ở nhà đâu. Nhưng tại sao đến lúc này bà cảm thấy như là con gái ruột của bà tuột khỏi tầm tay của mình thật rồi. Gắng lên con nhé, không phải lo gì về nhà cho bố mẹ đâu. Xe đi khuất hẳn, hai vợ chồng Lý quay trở vào tiếp tục công việc dọn dẹp. Lúc này bà Hạ từ trong sân nhà đứng giữa cửa gọi: hai anh chị vào nhà tôi bảo đây. Bà ngồi xuống ghế, bê chén nước uống một ngụm rồi nói: của hai đứa là 5 mâm cỗ, tiền mừng đâu, đưa đây cho tôi còn phải trả tiền thực phẩm. Lý lặng người chưa kịp nói, Viên liền bảo: chúng con cất đi rồi, mẹ để đến tối có phải gì không? Đang dọn dẹp ngập ngụa ngoài kia. Bà Hạ nói to lên: lát nữa người ta đến lấy tiền, bây giờ để đến tối thì còn nói chuyện gì? Hay là muốn để lâu cứt trâu hóa bùn? Tiền đâu tôi bù vào cỗ cho anh chị đây. 5 mâm cỗ đã mất 6 triệu rồi, chưa tính đến tiền thuê bạt, loa đài. Viên kéo Lý vào phòng, lôi hết tiền mừng ra đếm. Vì bạn bè toàn là công nhân lao động nên từ trước tới giờ thống nhất chỉ mừng nhau dân dã, thế cho nó dễ đối xử. Đây, em cầm lấy 6 triệu, tí nữa đưa cho mẹ, còn mấy triệu này để lo xăng xe với phòng khi có việc. Bà Hạ cầm 6 triệu ném vào người Viên. Thế còn mâm nhà gái, còn rượu chè thuốc lá, anh chị không tính vào à? Viên vẫn lễ phép nói:
Trước công việc chúng con đã phải vay thêm để đưa cho bố mẹ 20 triệu rồi. Bây giờ không còn đâu mẹ ạ. Cỗ ở nhà quê khi ấy dân dã, chỉ trên dưới 1 triệu một mâm là đã đầy đủ rồi. Thực phẩm cứ gọi người mang tới. Họ hàng khách khứa đến ăn cỗ rồi mừng tiền, sau đó gia đình lại lấy số tiền mừng ra chi trả. Nhưng bà Hạ muốn lột sạch số tiền người ta đã mừng riêng vợ chồng Viên. Bà hằn học quát tháo ầm ầm. Ông Hạ vì tiếp khách nên ngấm rượu, lúc này mới ngật ngưỡng đi ra. Bà có thôi đi không? Họ hàng ăn cỗ vẫn chưa xuôi đâu mà đã ầm ầm lên rồi. Bà Hạ ba máu 6 cơn rít lên. Cứ như ông thì để chúng nó cưỡi đầu cưỡi cổ à? Tôi bảo chúng nó đưa tiền để trả thực phẩm. Ông xem, nó đưa có một nửa đây, còn lại chúng nó giữ đem cho người ta à? Ai là người làm cỗ cho chúng nó mời bạn bè? Nghe đến đây Lý không chịu được nữa. Cô lẳng lặng vào phòng cầm hết số tiền còn lại mang ra đưa cho bà Hạ. Con phải giữ lại mấy trăm để đổ tiền xăng đi làm. Còn đây, mẹ cầm lấy hết đi ạ. Tháng lương tới này chúng con xin trả nợ, vừa rồi mượn trước cho mẹ để lo công việc. Bà Hạ không cần để ý, còn lâu mới tới tháng sau. Ngay lúc này, cứ nhìn thấy tiền là bà phải cầm cái đã. Nếu không con Lý dứt khoát nó sẽ thụt gửi về cho bố mẹ nó. Thế là hết. Hai vợ chồng Viên chẳng nói chẳng rằng, mỗi đứa dọn một góc. Sau đám cưới, vợ chồng Viên lại cổi cúi đi làm. Lý đã quen với bài ca chửi gà đá chó của mẹ chồng, nên buổi nào làm ca đêm là ca ngày cứ về nằm ngủ. Đến chiều dậy nấu cơm rồi tới một bát cơm ăn trước, sau đó lại đi làm tiếp. Vài tháng sau, Lý phát hiện mình bị chậm ngày. Cô nói chuyện với chồng và tự đi khám. Khi biết mình lại mang bầu, Lý mang giấy siêu âm tới công ty, xin chuyển sang hoàn toàn làm ca ngày. Rút kinh nghiệm lần trước, Lý về nói chuyện với bố mẹ chồng. Ông Hạ mừng lắm, nhắc hai con phải cẩn thận hơn lần trước. Bà Hạ thì tỉnh bơ như không có chuyện gì. Nhưng Lý đã tự biết chăm sóc mình. Cô đi khám định kỳ và mua sắt, canxi theo đơn để uống. Ở trong xã có một phòng khám tư, có đầy đủ máy siêu âm, xét nghiệm máu và nước tiểu. Ông Hạ đã xin làm bảo vệ ở đây, cứ 3 buổi trực ngày và 3 buổi trực đêm. Ngày thai kỳ được 6 tháng, Lý thấy lâm dâm đau bụng. Cô gọi điện xin nghỉ để khám thai. Tới cổng phòng khám, Lý không dám cua vào mà xuống dắt xe đi bộ. Chợt cô nghe tiếng nói quen thuộc trong phòng bảo vệ. Em đừng có chủ quan, hậu Covid là rất nguy hiểm đấy. Chiều hết giờ làm, anh đi mua thuốc cho. Lý cúi mặt dắt xe dựng vào trong lán. Cũng may ông bảo vệ mải gọi điện nên không nhận ra cô. Giọng nói ấy không lẫn vào đâu được. Đó chính là ông Hạ. Khám cho Lý xong, bác sĩ nói thai nhi rất ổn. Nhưng thời gian này mẹ bầu cần phải ăn uống đầy đủ và nghỉ ngơi hợp lý. Đau bụng nhẹ là hiện tượng bình thường của cuối thai kỳ. Trên đường về nhà, Lý cứ văng vẳng mãi câu nói kia của bố chồng. Không thể nào, ông là người mà cô luôn kính trọng. Ông luôn tận tụy với gia đình con cái. Mỗi khi bà Hạ nói khó chịu với cô, ông đều lên tiếng phân tích phải trái với bà. Vậy mà cô nghĩ chắc chỉ là việc gì đó bình thường thôi. Bà Hạ thì không cần biết xung quanh đã xảy ra chuyện gì. Thứ quan trọng nhất đối với bà là tiền. Sau đó chỉ dành thời gian để xét nét con dâu. Hết chửi sâu bọ dưới đất đến nói trăng sao trên trời. Dù Lý đã rất cố gắng, nhưng bà chưa bao giờ coi cô là con cái trong nhà. Phải chăng vì bố mẹ của cô quá nghèo nên bà khinh thường miệt thị. Cho dù cô có cố gắng bao nhiêu cũng vẫn không được thừa nhận. Và cô có nói gì đi chăng nữa cũng không bao giờ mẹ chồng muốn nghe. Lý tự nhủ mình sẽ giữ đúng đạo làm con và phải bảo vệ đứa bé sắp chào đời. Chưa bao giờ hai mẹ con có nổi một lời tâm sự. Lúc nào cô cũng sợ bà như sợ cọp. Về tới nhà, nhìn vẻ mặt hầm hầm của mẹ chồng, tự dưng Lý thấy thương bà hơn là sợ. Cô khẽ chào. Mẹ à, con đi khám nhưng không sao, chỉ là cần nghỉ ngơi hợp lý thôi. Bà Hạ bước ra ngoài vườn không thèm trả lời. Lý xách túi đựng giấy tờ khám bệnh đi vào trong phòng. Mọi chuyện vẫn êm ả qua đi. Ngày hạnh phúc đã đến với vợ chồng Viên và Lý. Bé gái đẹp như búp bê chào đời. Bà ngoại vì ở xa không đến được. Bà nội ở một đêm trong bệnh viện
mặt lầm lì kêu ốm. Thế là Viên phải xin nghỉ 3 ngày để chăm vợ con. Vì sinh thường nên sau 3 ngày mẹ con Lý được về nhà. Hôm sau Viên đi làm, Lý tự lo mọi sinh hoạt của hai mẹ con. Bà Hạ chỉ duy nhất nấu cơm để đấy. Khi nào con ngủ yên thì Lý mò xuống bếp lấy cơm để ăn. Cô gọi điện báo tin cho bố mẹ biết mình đã sinh cháu gái. Ông bà mừng lắm. Mẹ cô nói sẽ thu xếp để ra thăm con cháu vài ngày. Lý vừa mừng vừa lo, trong lòng thấp thỏm đợi ngày được gặp mẹ. Lý sinh con đúng vào mùa gặt lúa mùa sớm. Trời tháng 8 bắt đầu vào thu, nắng trong veo pha chút heo may nên đã dịu cơn nóng đi rất nhiều. Bữa cơm tối hôm ấy, bà Hạ bảo Viên: lúa chín rồi, anh chị đưa tiền cho tôi để thuê người đi gặt. Ông Hạ vội nói: tiền gặt lúa tôi mới đưa cho bà rồi mà. Nốt vụ này bà nên cho người khác thuê ruộng đi. Mấy tháng nữa bà còn phải trông bé Su cho con Lý đi làm nữa chứ. Bà ném đũa xuống mâm nổi đoá lên: tiền nọ tiền kia, đủ thứ tiền phải chi mà đòi con được à? Có giỏi thì bố con ông tự đi mà lo. Ngày vợ chồng thằng Văn ở đây, có bao giờ tôi phải nhắc chúng nó đưa tiền không? Cả nhà lại được bữa, bụng còn đói mà không ai muốn ăn. Ông Hạ thở dài, mặt buồn rười rượi. Ông nghĩ không hiểu tại sao mà mình vẫn sống được cùng bà ấy ngần ấy năm. Ngày bà phải trông cô Tún, ông đã muốn bỏ ruộng ra rồi, nhưng bà bảo: cha tội gì mà phải bỏ ruộng, cứ cấy rồi bắt chúng nó phải lo tiền cày bừa, tiền lân đạm thuốc sâu, tiền thuê cấy gặt. Mình chỉ mất công phơi thôi, đòi một lúc bỏ ra một đống tiền đồng 5-6 tạ thóc một vụ, liệu chúng nó có đưa được cho không? Bao nhiêu câu nói tế nhị tình cảm thì bà không nghĩ ra được, nhưng để đay nghiến chỉ chiết chồng con thì bà có thừa, và bà tìm đủ mọi lý do để bắt con cái phải nộp tiền cho bà bằng được. Lựa ngày Chủ nhật, bà Hạ mang bao ra đồng chở máy gặt. Toàn bộ số thóc vàng đã được đựng trong khoang máy, còn rơm thì được phụt ra tại ruộng, chờ khô nỏ thì châm lửa đốt là xong. Hết diện tích ruộng nhà bà, máy dừng lại chút thóc ra từng bao rồi đánh đống lên bờ. Thế là bố con ông Hạ chất lên xe rồi trở về sân nhà để phơi. Mẹ của Lý một tay xách cái giọ đan bằng tre, bên trong có con gà trống thiến, tay kia xách cái túi nhỏ đi vào nhà bà Hạ. Tới nơi bà thấy một sân thóc đang phơi thì vòng qua một bên, bà nhẹ nhàng đặt cái giọ gà ở góc sân rồi bước vào trong nhà. Trưa nắng nên bà Hạ nghỉ trong phòng, bà thông ra lặng lẽ vào chỗ con gái và cháu ngoại. Lý mừng rỡ khẽ reo lên: Ơ, mẹ! Bà đặt cái túi xuống sát vào chân tường, rồi cúi xuống nhìn bé Su. Bàn tay gầy guộc khẽ luồn vào trong đùm tã và nhẹ nhẹ bế cháu lên ngắm nghía. Bố chị! Nhìn cái mặt giống y như thằng bố Viên nó. Lý rót nước đưa cho mẹ rồi cất tiếng hỏi: Mẹ đi thế này rồi còn bố con thì sao? Lâu nay bố mẹ có được khỏe không? Bà chưa kịp trả lời con gái thì ngoài sân có tiếng hét lên: Giời ơi là giời! Gà qué ở đâu mà phóng hết ra thóc lúa nhà người ta thế này? Bà đập chết mẹ chúng mày ngay bây giờ! Bà ngoại giật mình luống cuống chạy ra. Vừa lúc bà Hạ túm cái giọ gà quăng một phát ra vườn, rồi xúc mấy đám thóc bẩn hất đi. Bà mẹ của Lý vội cất tiếng chào: Bà đấy à? Gà của em vừa mang tới, nhốt trong giọ rồi mà nó vẫn giãy giụa ra đây được. Bà Hạ đang lên cơn điên, vừa phải hót phân gà thối hoắc tung tóe mấy đám thóc của bà, nhưng vẫn cố gằn một tiếng: Vâng, rồi bỏ vào trong nhà. Bà ngoại ngập ngừng nói: Con nó sinh cháu, vợ chồng em có con gà trống thiến, mang biếu ông bà làm thịt ạ. Bà Hạ nói luôn: Tôi bận lắm, để tối thằng Viên nó làm. Nói rồi bà lại bỏ ra sân cày thóc, miệng nói hậm hực: Ở đây người ta thiếu gà chắc, mang từ mái Ninh Bình ra, để ngoài vườn không để, làm bẩn toi cả đám thóc mới. Cứ thử cho tiền, thứ gì nó chả mua được. Trong nhà Lý đã nghe thấy hết. Khi mẹ vào, cô nói mẹ nằm nghỉ với cháu rồi xuống bếp đun nước. Lát sau hai mẹ con cắt tiết con gà thiến và bà ngoại mang vào kho khô với gừng. Đến chiều bà Hạ cào thóc thành từng đống, rồi lấy rễ cau khua bụi mù mịt. Bà ngoại thấy thế chạy ra lấy quần áo của con và cháu đang phơi phía bên ngoài vào bảo: Bà ơi, bà đợi em mang đồ vào cho cháu đã, kẻo bụi dặm hết cháu bà.
Đang lộn hết cả ruột, bà Hạ gắt lên. Có bụi thì cũng vẫn còn sạch sẽ hơn khối nhà kia. Đến bữa cơm tối, bà ngoại giục Viên mang thịt gà múc ra đĩa. Bà Hạ ngăn lại. Tôi kiêng thịt gà, mẹ con bà cứ ăn đi. Mẹ con Lý cố nuốt hết bát cơm rồi lại vào phòng. Bà định ở với con gái vài ngày, nhưng thôi. Nơi này họ không đón tiếp người như bà, nên không có lý do gì để bà ở lại. Bà lặng ngồi nhìn Lý. Lòng bà nặng trĩu thương con gái vô cùng. Rồi những ngày tháng tiếp theo, nó cứ phải chịu cảnh mẹ chồng khinh miệt thế này ư? Vợ chồng Viên cố giữ, nhưng dứt khoát bà ngoại không ở lại. Sáng sớm hôm sau, bà bảo con rể chờ mình ra ngoài đường để bắt xe về Ninh Bình. Thoát cái, bé Su đã được 6 tháng và Lý cũng đã hết thời gian nghỉ đẻ. Hai vợ chồng cô nói chuyện với bố mẹ, nhờ ông bà nội trông bé Su cho Lý đi làm. 6 tháng đầu Lý chỉ làm giờ hành chính, khi con tròn 1 tuổi thì mới phải tăng ca. Bé Su ở nhà với bà ngoan lắm, cứ ăn no rồi lại lăn ra ngủ như cún con say sữa. Sáng Lý phải dậy sớm đi chợ mua đồ ăn để tủ lạnh, nấu sẵn bột cho con rồi mới đi làm. Tối về tắm rửa cho con, cho ăn rồi khi nó ngủ là cô tranh thủ làm mọi việc đến khuya. Cuộc sống tuy vất vả nhưng Lý không mong gì hơn. Cô hạnh phúc nhìn con gái bé bỏng đang lớn lên từng ngày. Tuy nó không được bà nội chiều bằng anh Tuấn, nhưng cô nghĩ bà trông con cho mà đi làm là tốt lắm rồi. Tết năm nay bé Su được hơn 2 tuổi, càng lớn khuôn mặt hiền của nó càng giống Viên như đúc. Có một lần Lý ôm con và nói đùa với nó. Gái giống cha, sau này giàu lắm đấy con ạ. Bà Hạ bĩu môi nói mỉa. Cối đứa giống cha kia, giàu đến rớt mồng tơi ra nhỉ? Từ đấy không bao giờ cô nựng con trước mặt mẹ chồng nữa. Mồng 1 Tết, vợ chồng Văn đưa con vào ông bà nội. Thùy đặt gói quà Tết rất đẹp lên bàn thờ. Sau đó mừng tuổi bố mẹ mỗi người 2 tờ 500.000. Rồi mỗi đứa ngồi một chỗ ôm điện thoại. Viên và Lý hì hục dưới bếp làm cơm cúng. Sau khi thắp hương các cụ, mâm cơm được hạ xuống bàn. Cả nhà đã ngồi vào mâm mà Lý vẫn chạy lăng xăng, nào thiếu bát, thiếu thìa và bê nốt mấy món dưới bếp lên. Bé Su ngồi im một chỗ, tròn mắt nhìn bà nội, vừa bóc tôm cho anh Tuấn vừa nựng. Đít nhồm bà ăn tôm nhá, hay là ăn cái đùi gà? Cô Tuấn lắc đầu, đòi lon nước ngọt. Bà cố nhét miếng tôm vào miệng nó, nhưng nó đã nhè vội xuống mâm đòi mẹ Thùy bật nước. Bà Hạ luôn miệng, giục vợ chồng Văn ăn đi, rồi gắp đầy thức ăn vào bát cho cô Tuấn. Thấy vậy Thùy bảo, nó không ăn đâu, bọn con dậy muộn vừa mới ăn sáng xong thì vào đây. Hai đứa ăn qua loa, rồi lại bỏ ra phòng khách ngồi bấm điện thoại. Cô Tuấn đòi xem tivi, bà Hạ buông bát, vội mở hoạt hình và ôm nó ngồi xem. Thế là hi hút cả buổi, đến bữa bụng đói meo nhưng chưa kịp ăn thì cả nhà tản mát hết. Viên và Lý cũng chẳng muốn ăn nữa nên hai đứa bảo nhau đi dọn. Bé Su muốn xem tivi lắm nhưng không dám ngồi cạnh bà nội. Nó lăng xăng dưới bếp với bố mẹ đang dọn và rửa bát. Chờ mẹ làm xong sẽ cho nó xem con vịt ở trong điện thoại. Mồng 2 Tết, vợ chồng Viên đang chuẩn bị thu xếp về quê ngoại thì mẹ Lý báo tin bố cô vừa mất. Lý bật khóc thành tiếng. Từ khi lấy chồng, mấy tháng cô mới về ngoại có một lần. Mãi lo gia đình nhà chồng rồi nuôi con nhỏ, cô cũng không có điều kiện giúp bố mẹ về kinh tế. Bố cô bệnh tật bao năm rồi, chỉ có mình mẹ chăm nom bên cạnh. Thỉnh thoảng có cô con gái lớn đào về rúi cho mẹ ít tiền rồi lại phải về nhà chồng. Viên đi báo với bố mẹ, bà Hạ kêu lên. Ui giời, năm mới mà chết thế này thì đen lắm. Chúng mày vào đấy rồi mang cái đen đủi về cho cả nhà à? Ông Hạ cau mày. Bà nói hay nhỉ. Bây giờ gọi thằng Văn chở bà đi cùng chúng nó. Hôm nay đến phiên tôi trực, ngày Tết không thể đổi ca được. Tôi sẽ thu xếp đi viếng ông thông gia sau vậy. Bà Hạ nói to lên. Không được, ông bà bé buôn bán làm ăn lớn, để nó đi đám ma rồi mang cái đen cả năm cho nhà người ta à? Với lại tôi cũng không đi đâu, không ai mồng 2 Tết đi đám ma cả. Ông Hạ bực tím cả mặt, nhưng vẫn nhẹ nhàng quay ra giục vợ chồng Viên. Hai đứa cho cháu về đi, lo công việc cùng bà, bố mẹ sẽ thu xếp đi sau. Bà Hạ quát lên.
Đã bảo là tôi không đi, gửi trong chúng nó mấy trăm tiền viếng là được rồi. Chỉ là công dân quèn thôi, chứ quan tước gì mà ông phải trọng vọng. Ngần ấy năm chung sống, chưa bao giờ ông lớn tiếng với bà, nhưng hôm nay ông không thể chịu đựng được. Chờ cho vợ chồng Viên đi khỏi, ông đỏ mặt nói to như gằn từng câu. Bà ăn ở quá quắt vừa thôi. Thế tại sao mồng 4 Tết năm ngoái bà nội con Thùy mất bà đi viếng được? Nghĩa tử là nghĩa tận, người ta là thông gia với bà đấy. Nói rồi ông vào trong phòng lấy điện thoại gọi cho phòng khám. Lát sau ông ra ngoài nói với bà. Hôm nay và ngày mai tôi mà nghỉ thì sẽ bị mất việc, nhưng tôi vẫn quyết định nghỉ. Đợi sau khi tôi viếng ông thông gia về, tôi sẽ nói chuyện đầu đuôi với bà. Nói rồi ông đi bộ 500 mét ra đường to để chờ bắt xe. Sau 3 tiếng xuống bến, ông phải đi xe ôm để vào nhà của bà thông gia. Khi tới nơi đã quá trưa, gia đình đang chuẩn bị giờ liệm cho người đã khuất. Viên thấy bố liền chạy ra hỏi. Ông nói dối là mình ăn trưa quán ven đường rồi. Suốt buổi chiều hôm đó, ông Hạ trông bé Su cho vợ chồng Viên chạy vạy mọi việc. Cũng may mà có ông nội, nếu không con bé cứ bám lấy mẹ rồi khóc, vì ở đây nó không quen ai. Xong lễ viếng, ông định thu xếp về, nhưng bé Su cứ ôm chặt lấy ông bà mà khóc thét lên. Ông đành ở lại đến tối, rồi Viên mới chở ông ra ngoài bến xe. Ông Hạ về tới nhà là 10 giờ đêm, bà Hạ đã khóa cửa tắt điện. Ông lấy máy gọi thì bà nghe rít lên qua điện thoại ở trong nhà. Ông đi đâu mà đổ cái đen đủi thì đi nhá. Mồng 2 Tết đi rước ma tà về, cho cả năm xui xẻo à. Không chần chừ một phút nào nữa, ông Hạ quay ngoắt, bước nhanh ra phía cổng. Ra khỏi ngõ thì đi tắt qua lối cánh đồng sang nhà cô Tấn xóm trên. Sáng hôm sau, mọi người trong xóm gặp bà Hạ đi đạp xe ở đâu về, mặt mũi sưng như cái thớt, tóc tai bù xù, vừa đi vừa chửi. Tổ sư con đĩ, rồi mày sẽ biết tay bà. Tối hôm qua sau khi mắng nhức ông, bà Hạ thấy Yên liền ra mở cửa thì không thấy ông đâu nữa. Bà tức quá liền lấy điện thoại gọi cho thì nghe ông nói. Bà ngủ đi, sáng mai tôi sẽ nói chuyện với bà. Bà nghĩ chắc là ông đến phòng khám. Linh tính như có chuyện chẳng lành. Sáng sớm bà đạp xe đến hỏi thì mọi người nói ông đã bị thôi việc từ hôm qua. Bà quay ra ngoài, đang bực mình nghĩ không biết ông đã ngủ ở đâu, thì gặp một người quen đi chợ. Sau khi nghe kể, người kia nói. Thế thì ông ấy đến nhà mụ Tấn y tá rồi, bà không biết chuyện này à? Mụ Tấn mà người kia nhắc đến là một phụ nữ sống độc thân ở làng bên cạnh. Bà ấy cũng chạc tuổi với bà Hạ. Tuổi 20, bà đi thanh niên xung phong và làm y tá trong quân đội. Khi về địa phương thì được làm trong bệnh viện huyện. Nay về hưu, bà làm lao công quét dọn trong phòng khám tại xã. Bà có lương hưu cộng với lương làm thêm, mà chỉ có một mình nên cuộc sống khá ổn định. Bà Hạ nghe đến đây liền tức tốc đạp xe đến nhà bà Tấn. Đây rồi, hai người đang ngồi nói chuyện rất vui vẻ trong nhà. Bà dựng xe rồi lao vào chửi một thôi một hồi. Tiện tay bê cốc nước trên bàn ném mạnh xuống nền nhà, cách choang. Nước và mảnh vỡ bắn tung tóe. Bà Tấn tái mét, miệng lắp bắp nói không thành tiếng. Ông Hạ thì rất bình tĩnh nói. Bà về trước đi, rồi tôi nói chuyện với bà sau. Bà Hạ càng bốc cơn điên, chửi bới không thiếu câu gì. Rồi bà sấn vào tát bà Tấn túi bụi. Lúc này ông Hạ mới quát to. Bà có thôi đi không? Đây không phải chỗ cho bà muốn đánh ai chửi ai cũng được đâu. Bao năm qua bà chỉ quan tâm một thứ duy nhất, đó là tiền thôi. Nhưng ở đây không có gì liên quan đến tiền bạc cả. Tôi nói lần nữa, bà ra khỏi đây ngay. Bà Hạ hất cái nón về phía sau gáy, lấy tay áo chùi cái miệng đã sôi cả bọt mép rồi ra ngoài, lôi xe đạp như điên về nhà. Bà Hạ thấy người nóng phừng phừng, như có 100.000 ngọn lửa đang thiêu đốt mình. Bà gò lưng lấy hết sức, đạp xe thật nhanh, miệng thì không ngừng vừa chửi vừa thở. Tới giữa làng gặp mấy bà đi chợ đang mải buôn chuyện. Bà đâm sầm vào họ rồi ngã chỏng ra đường. Mấy bà kêu ối một tiếng. Khi nhận ra người quen thì phá lên cười. Bà máu 6 cơn, bà Hạ hét lên. Mù à, cười cái đầu nhà các bà ấy. Mấy người cùng làng chợt im bặt ngơ ngác nhìn nhau. Rõ ràng bà ấy đâm vào mình, rồi lại chửi người ta mù. Rồi người thì vội vàng nâng cái xe đạp lên, người thì đỡ bà dậy.
Bà Hạ giơ tay gạt phắt mọi người ra và vồ lấy cái xe. Bà định ngồi lên đi tiếp thì xe bị tuột xích nên không đi được. Một bà thấy vậy vồn vã hỏi: chân tay có bị sứt rát gì không? Xe này phải có tô vít tháo hộp ra mới cho xích vào được. Bà đi đâu về mà vội mà vàng đạp xe nhanh thế? Lúc này cơn thịnh nộ của bà Hạ càng tăng cao. Chân thì đau mà lại phải dắt xe đi bộ. Đã thế gặp ngay mấy mụ lắm mồm hỏi nhiều. Đi đâu mặc mẹ tôi, ngứa gì đến nhà các bà? Đúng là ra ngõ gặp chó đi tơ. Rồi bà tập tễnh dắt xe đi, miệng vẫn lẩm bẩm chửi như người mắc chứng thần kinh loạn ngôn. Tới nhà bà dồn mạnh cho cái xe đạp đổ rúi rụi, sau đó lấy chìa khóa mở cửa đi vào nhà. Bà vén ống quần lên xem, đầu gối của bà xây sát, sưng vù lên tím lịm. Lúc này bà mới định thần nhớ lại mọi chuyện. Bà nghĩ: ông được lắm, hôm nay ông sẽ chết chắc. Tôi sẽ không bao giờ để cho ông sống được yên. Dám bỏ nhà đi qua đêm với con mụ Tấn y tá à? Nhưng bà càng chờ thì ông lại càng mất hút. Đến trưa bà thấy bụng đói cồn cào. Từ sáng tới giờ chỉ mải lo đi tìm ông và đánh ghen, nên bà quên chưa nhét cái gì vào trong bụng. Mọi ngày cả nhà đi làm hết thì còn có bé Su để mà mắng quát. Hôm nay bà ngồi một mình trên ghế, căn nhà im ắng đến lạnh người. Tự dưng bà bật khóc ấm ức. Bà bấm máy định gọi cho ông thì đúng lúc ông Hạ về. Như cái loa bất ngờ được vặn tăng chiết áp, bà chua chéo lên: sao ông không giúp ở nhà nó nữa đi? Vác mặt về đây làm cái gì? Đổ già người mà hư đốn. Ông Hạ muốn vả vào cái loa kia lắm, nhưng ông giữ bình tĩnh ngồi xuống ghế rồi nói: con cái nó đã lập gia đình và có cháu cả rồi. Công việc lớn đã lo xong. Từ nay tôi với bà sẽ hết duyên nợ. Đơn tôi viết sẵn, bà hãy ký vào đi. Mắt bà Hạ long lên sòng sọc, bụng đói người mệt, nhưng bà vẫn hét rất to: đừng có hòng, tôi ký để ông đi với con đàn bà mất dạy kia à? Có giỏi thì ông cứ đi đi. Tôi sẽ kiện ông về cái tội có gia đình mà đi cặp kè lăng nhăng. Ông Hạ nói chậm nhưng chắc từng lời. Bà thích thì bà cứ làm, tôi không ý kiến. Trước giờ bà chỉ cần tiền, chứ đâu cần đến tôi. Cho nên bây giờ tôi sẽ đi khỏi đây, chỉ mang theo quần áo. Còn nhà cửa ruộng vườn tất cả là của bà. Khi nào vợ chồng thằng Viên về, tôi gọi cả thằng Văn vào nói chuyện cho chúng nó rõ. Được, đã thế thì tôi ký luôn. Ông đừng hòng chia một thứ gì trong cái nhà này. Ông đi rồi bà không lồng lên như lúc trước nữa. Bà ngồi lặng ngắt trên ghế giữa nhà, tay ôm cái đầu gối đang sưng tấy lên đau điếng. 10 giờ đêm hôm trước, sau khi rời khỏi nhà, ông Hạ đã đi một mạch đến nhà bà Tấn. Suốt thời gian ông làm bảo vệ ở phòng khám thì gặp bà Tấn làm quét dọn ở đó. Hai người hay nói chuyện tâm sự rất thân thiết. Nhiều khi buồn ông kể lại chuyện riêng của mình cho bà Tấn nghe. Dường như hiểu và thông cảm cho nỗi lòng của nhau, nên tình cảm của họ ngày càng gần gũi nhau hơn. Đã vài lần họ hẹn hò đi uống nước. Họ coi nhau như đôi bạn tri kỷ tâm giao. Tình cảm thật lòng trong sáng, chứ chưa bao giờ đi quá giới hạn. Và đây là lần đầu tiên ông ở lại nhà bà qua đêm. Bà Tấn không muốn xen vào chuyện gia đình của ông Hạ, mà chỉ muốn hai người là bạn. Mặc dù bà rất thương yêu ông, nhưng ông Hạ nói cho đến giờ phút này ông không thể sống cùng bà Hạ thêm một ngày nào nữa. Bao năm qua ông đã cố nhịn nhường, cũng bởi một phần bà quá đanh ác, ông không thể lấn át được bà. Một phần cũng vì sự yên ổn của gia đình con cái. Cho tới lúc này ông muốn thoát khỏi bà vợ đanh ác, hám tiền không có tình người, để cùng bà Tấn đi nốt quãng đường còn lại. Buổi sáng hôm ấy, ông đi từ nhà bà Tấn đến gặp một ông bạn. Qua giới thiệu, ông xin làm bảo vệ tại phòng khám xã bên. Và lúc này ông mang ba lô quần áo đến phòng trọ gần đấy. Ông dự định đợi các con về ly dị xong, ông sẽ đến ở cùng bà Tấn. 3 ngày sau, vợ chồng Viên cùng con bé Su trở về nhà. Bà Hạ ngồi trên ghế, mặt mày hốc hác, hai mắt trũng xoáy, thâm quầng. Lý vừa cất tiếng chào, bà sẵn giọng hỏi: đã đốt vía chưa mà dám bước vào nhà tôi? Lý dạ một câu, rồi vội quay ra vườn vơ ít lá khô mang đốt ở ngoài cổng.
Viên bế bé Su cùng Lý bước đi bước lại mấy lần qua đống lửa rồi mới trở vào nhà. Bé Su len lét nhìn bà nội rồi chạy tọt vào trong phòng. Bà gọi Viên, chỉ tay xuống ghế bảo con trai ngồi xuống. Bố mày cố tình đi viếng đám ma, về đến nhà là viết đơn ly dị tao, rồi đi ở với con mụ Tấn già trên làng rồi. Tất cả là do nhà chúng mày hết. Viên và Lý sững người. Hai đứa chưa bao giờ nghĩ đến chuyện này có thể xảy ra. Bà Hạ nói tiếp. Từ mai ngăn nhà ra, hai đứa mày đi cửa phụ, bếp dùng chung, điện nước con cái chúng mày tự lo. Tao làm tao ăn, không liên quan gì đến đứa nào. Lý buồn, hai mắt vẫn đỏ hoe. Bố đẻ vừa mất, cô thương mẹ đẻ thui thủi một mình. Bây giờ nhà chồng lại xảy ra chuyện. Thế là cô đành phải nghỉ hẳn ở nhà, đưa đón con đi lớp. Ít ngày sau, cô xin vào làm tại xưởng tư nhân gần nhà. Biết hoàn cảnh của Lý, chị chủ đồng ý để cô sáng chở con đi học, 4:30 chiều đi đón nó vào chỗ mình rồi làm tiếp cho đủ thời gian 8 tiếng. Tối chở con về. Lý tự nấu cơm rồi mang vào phòng ăn riêng. Bà Hạ không muốn chung đụng bất cứ thứ gì với vợ chồng cô. Sau ly hôn, ông Hạ chính thức đến ở nhà bà Tấn. Con cái lúc đầu không muốn chấp nhận sự thật, nhưng dần dần cũng thành quen. Vợ chồng bà bé làm ăn thua lỗ vì vụ buôn bán đất đai. Hai ông bà không còn dùng rỉnh tiền như trước. Vợ chồng Văn phải tự lo trả nốt số tiền nợ làm nhà riêng. Lúc này cậu về đòi bà Hạ chia phần đất của mình nhằm bán đi trả nợ. Bà Hạ bảo: ngu lắm, nhà làm trên đất nhà người ta, mày bán đất của mình đi để trả nợ, nhỡ đâu lại bỏ nhau như tao với bố mày thì trắng tay à? Không chia chác gì hết. Từ ngày ông đi, bà ở nhà một mình, bữa ăn bữa nhịn. Bà bỗng nhớ đến ông. Nhìn những gốc cây cảnh lâu ngày không được chăm tỉa, bà hình dung bóng dáng ông đang cầm kéo bấm xung quanh. Bất giác bà thở dài một mình. Vì cách nhà có xóm trên xóm dưới, ông Hạ muốn đón bé Xu về nhà bà Tấn. Lý sẽ làm thêm giờ và khi tan ca thì sẽ vào chỗ ông đón con. Vậy là vợ chồng Viên vẫn đi làm đều đặn, hàng tháng lo tiền chi tiêu trong nhà, tiền học cho bé Xu, còn lại hai đứa cũng để dành được kha khá trong sổ tiết kiệm. Bà Hạ trở nên ít nói hẳn đi, một mình ra vào gian nhà như bóng ma giữa ban ngày. Lý muốn nói gì hoặc biếu bà thứ gì thì chỉ được đứng ở cửa nói vào. Nhiều lần cô cho quà bánh hoặc thức ăn, bà không bao giờ thèm lấy. Một buổi sáng cô treo gói bánh cuốn chả vào then cửa chính rồi gọi: mẹ ơi, con để bánh ở đây, mẹ ăn cho nóng nhá. Đến tối muộn khi đi làm về, Lý nhìn gói bánh vẫn nguyên treo chỗ cũ. Cô vội bước tới, bỏ xuống và mở ra xem. Bà Hạ không thèm đụng vào miếng nào. Cô vừa tiếc vừa buồn, lặng lẽ bỏ vào trong thùng rác. Từ đó Lý không dám mang biếu mẹ chồng một thứ gì nữa. Nhưng cô vẫn áy náy. Bà không làm ra tiền, không còn cấy ruộng. Vợ chồng Văn vì nợ nần nên đã từ lâu không cho bà đồng nào. Gần đây cô nghe mấy chị cùng tổ nói là thấy bà Hạ đi mua đồng nát. Cô đem chuyện này với chồng thì Viên bảo: ôi giời, mẹ thích thì cứ để cho mẹ làm đi. Trước giờ không ai dám tham gia với bà một chuyện gì, nên tốt nhất là cứ lặng yên, giữ sức khỏe mà đi làm kiếm tiền. Đừng có dại mà động đến bà, sẽ không bao giờ bà chịu thay đổi đâu. Nói thế nhưng vì thương mẹ nên cũng mấy lần Viên dúi tiền cho bà, nhưng không bao giờ bà thèm lấy dù chỉ 1 đồng. Bà bảo tôi không cần. Tự dưng tính tình của bà thay đổi một cách kỳ lạ. Một người yêu quý đồng tiền như bà Hạ mà bây giờ lại chê tiền con cái cho. Cả ngày bà đạp xe đi mua đồng nát rồi mang cân cho xưởng thu mua trên đầu xã. Tối về ra vườn sờ mó mớ rau rồi đem nấu ăn một mình. Căn nhà yên ắng từ sáng đến tối, mới có tiếng leo lẻo của bé Xu. Bà Hạ chỉ liếc mắt nhìn chứ không bao giờ gần gũi chuyện trò với nó. Tết năm nay bé Xu bắt đầu sang 4 tuổi. Mồng 1 Tết nó chạy lăng xăng cùng bố mẹ, đang làm cơm cúng cụ, tay cầm cái phong bao đỏ, rụt rè đưa cho bà nội. Bà ơi, cả nhà con mừng tuổi bà này. Bà Hạ không cười, nhưng ánh mắt lộ rõ niềm vui. Trong bụng nghĩ rằng
Mình chẳng thèm của chúng nó, nhưng hôm nay là mồng 1 Tết, bà sợ rông cả năm nên miễn cưỡng cầm rồi để trên bàn. Viên đặt mâm cơm cúng lên bàn thờ ở phòng khách. Bà Hạ thấy thế liền bỏ vào phòng nằm. Tới bữa tha hồ gọi, bà cũng không dậy ăn cùng con cháu. Mồng 2 Tết, bé Xu diện váy đẹp cùng bố mẹ đến nhà ông nội chúc Tết. Vừa tới nơi, con bé giang tay chạy ào vào chỗ ông bà, miệng rối rít: "Con chào ông nội, con chào bà em." Nó bảo đây là bà em vì nó vẫn nghe ông nội vẫn gọi bà bằng cái tên như thế. Vợ chồng Viên cùng bà Tấn tíu tít làm cơm. Bé Xu bám lên cổ ông nội đi loanh quanh, ngắm những giỏ lan đang nở rực rỡ đủ các loại màu. Tới bữa cả nhà quây quần bên mâm cơm ngày mồng 2 Tết, ông Hạ ôn tồn nói với các con: "Biết cố gắng là tốt, nhưng các con cũng cần phải lo cho sức khỏe. Rồi hai đứa vẫn phải để ý đến mẹ con. Nếu có vấn đề gì, hãy gọi ngay cho bố." Sau bữa cơm vui vẻ đầm ấm, trước khi các con về, ông Hà đưa cho Viên một gói nhỏ rồi nói: "Bố làm bảo vệ mỗi tháng cũng tiết kiệm được một ít. Dì con có lương nên không phải dùng đến. Chỗ này con giữ lấy, rồi có lúc phải cần đến con ạ." Viên và Lý hiểu rằng ông vẫn lo cho bà Hạ và muốn hai đứa cầm số tiền này để sử dụng những việc liên quan đến bà. Nhưng Viên và Lý nhất định không cầm. "Bố cất đi, sau này rồi cũng phải cần đến. Bố không thể đi làm mãi được, chúng con có tiền mà bố." Ông Hạ và bà Tấn nhìn theo xe cả nhà đi khuất dần ra ngoài ngõ. Ông thở phào: "Ngày chúng nó lấy nhau, bà ấy phá căng lắm, nhưng cuối cùng thì cũng chỉ có vợ chồng nó lo lắng cho mà thôi." Hai ông bà sống bên nhau, ngoài tình thương thì họ có thêm lòng tự trọng, đủ hiểu và đủ tôn trọng nhau nên rất hạnh phúc. Bà Hạ ngóng ra ngóng vào mãi không thấy đứa nào về. Vợ chồng thằng Văn lâu nay mất hút, Tết nhất cũng không biết mẹ sống hay chết. Còn vợ chồng thằng này đi đâu từ sáng tới giờ. Bà thèm được nghe tiếng con Su gọi câu bà nội, thèm được nó ôm cổ bà đòi nghe chuyện cổ tích, thèm được ăn bát canh cua do con Lý nấu. Nhưng mà... Nghĩ đến đây, bà nghe tiếng xe đang vào ngõ cùng với tiếng cười khúc khích của bé Su. Bà đi vội vào trong phòng nằm, kiểu như ma sợ ánh sáng. Bé Su không dám vào phòng bà. Nó đứng ở ngoài cửa chính gọi to: "Bà ơi, ông nội với bà em mừng tuổi cho con này. Bà có thích không? Mai con bảo bố mẹ cho bà đi nhá." Lý chạy vội tới ôm con bé, rồi lấy bàn tay che miệng nó lại. Sau đó bế vội Su về phòng. Bà Hạ nằm yên trên giường, những giọt nước mắt ứa ra từ hốc mắt sâu hoắm, nhăn nheo, chảy xuống gối. "Các người cứ vui vẻ hạnh phúc với nhau đi, mụ già này hơi đâu mà để ý." Bất giác bà gạt đi nước mắt và nghĩ: Ngày Tết người ta ăn uống cỗ bàn nhiều, mấy hôm nữa chắc chắn sẽ mua được nhiều vỏ chai vỏ lon lắm đây. Những thứ tưởng chừng bỏ đi mà cũng trở nên giá trị dù rất nhỏ. Cũng như con Lý, bà luôn coi thường nó là loại con nhà nghèo kiết xác chả ra gì. Nhưng bây giờ bà đã biết nó chưa bao giờ có ý định bỏ mặc bà, và bà cũng hiểu được rằng vợ chồng nó rất thương bà. Nhưng bà không có mặt mũi tư cách nào mà tiêu đồng tiền của nó, nên bà nghĩ cách tự mình đi kiếm tiền. Trừ những ngày mưa to gió lớn, còn hôm nào người ta cũng thấy bà lóc cóc đạp xe đi khắp các ngõ xóm, những vùng lân cận, nơi nào bà cũng có mặt. Phía sau là cái bao đựng lình kình đồ đồng nát. Có người bạo mồm hỏi: "Bà sống một mình có buồn không?" Bà thủng thẳng trả lời: "Không vui, nhưng mà sống thoải mái. Ăn ở một mình đỡ phải vướng bận đến bố con thằng nào. Ai giàu ai nghèo cũng mặc mẹ thiên hạ." Sau này đến khi mà không đạp xe được nữa thì chắc là vợ chồng con Lý với thằng Viên nó cũng chả để cho chết đói nhỉ. Vì tụi nó là những đứa con có hiếu nhất cái làng này kia mà. Bà vẫn còn may mắn có được đứa con dâu như cái Lý đấy. Nghe tới câu này, bà Hạ đứng bỗng lên, chẳng vội cái bao dứa đã đầy vào sau xe rồi đạp vồ đi. Thế mới biết sống ở trên đời mỗi người một cảnh, và mỗi người một tính nết, không ai giống ai. Nhưng đạo đức của con người nó quan trọng lắm. Quý vị thân mến, con người ta ai chẳng bệnh, ai chẳng già, ai chẳng chết.
Nhưng người tu tập đúng đắn thì càng già càng có trí tuệ, càng đến đích nhanh, càng trưởng thành sâu sắc hơn, vững chãi hơn, hiểu chuyện hơn. Người vô minh thì càng già càng đau khổ, phiền não, vì bị dồn nén chịu đựng mệt mỏi, ấm ức quá nhiều, tích tụ từ khi tuổi trẻ. Khi già thì đã quá sức, không chịu nổi được nữa, sinh ra hờn dỗi, cay nghiệt, bất mãn, sân hận, thấy mình vô ích, không ai quan tâm. Trong mọi mối quan hệ, ta đã sống rất trọn vẹn, thiện lành, thì dù có điều gì xảy ra ta cũng không sợ. Ta dễ dàng chấp nhận, không dính mắc. Nếu sống tốt đời, đẹp đạo, bạn có phước, thì không cần phải lo tuổi già khi ốm đau bệnh tật. Con cái sẽ tự động gần gũi, hỏi han, chăm sóc. Còn cứ sống cư xử như bà Hạ trong chuyện. Nếu mà các con không hiểu đạo nữa, về già sẽ cô đơn, buồn tủi. Con cái sẽ dần rời xa, là cái kết đã được báo trước mà không cần phải bàn cãi. Cũng phải nói thêm rằng, khi có tuổi, bạn nên học cách im lặng, quan sát nhiều hơn về sự phát triển của thời thế và cuộc sống của con cái. Nếu buộc phải lên tiếng, hãy thể hiện sự đồng tình và tôn trọng trước các quyết định của con cái. Khi cha mẹ nói quá nhiều, sẽ trở thành những lời cằn nhằn khó chịu. Con cái không chịu nổi. Con dâu và con rể thì lại càng không. Kết quả gia đình bắt đầu cãi vã. Đừng chỉ săm soi bề ngoài, hãy nhìn vào ưu điểm. Một số người khi về già, sống cùng con cháu nhưng lúc nào cũng nhìn chằm chằm vào vẻ bề ngoài, cái gì cũng không vừa mắt. Thế hệ trẻ thường không muốn sống theo sự sắp đặt của người lớn tuổi, có nhiều thứ họ không thích. Càng có tuổi, người ta càng phải chú ý nhiều hơn về những ưu điểm của con cháu mình. Đừng lúc nào cũng nhìn con cháu bằng ánh mắt soi xét, không hài lòng. Học cách biết ơn và hài lòng với cuộc sống. Nhiều người già coi việc con cái hiếu thảo là chuyện đương nhiên, nhưng khi con cái làm điều gì đó sai trái, trái ý là lại oán giận. Một số người thì rõ ràng không thiếu tiền, nhưng lại cảm thấy bực bội khi con cái không cho tiền mình trong những ngày lễ. Một số khác dù con cái mua quần áo cho, nhưng vì không đúng sở thích của mình nên chưa bao giờ mặc. Theo thời gian, những hành động có hiếu của con cái rồi cũng dần suy giảm. Lòng biết ơn không phải là việc người già chờ đợi người trẻ làm như một nghĩa vụ. Khi ông bà còn sức khỏe có thể phụ giúp chăm cháu, làm một số việc nhà, để khi già đi con cháu còn chăm sóc lại. Người già khi nhận được sự quan tâm của con cháu thì nên nói những lời tốt đẹp, bớt những lời nói đố kỵ, ghen ghét. Về già, ai cũng mong mình có mối quan hệ tốt đẹp với con cái. Nếu muốn cải thiện mối quan hệ, điều họ cần làm không phải là yêu cầu con cái này, cái kia, mà hãy chủ động thay đổi bản thân mình trước. Nếu có thể làm những điều gì đó xuất phát từ sự yêu thương, tử tế, chắc chắn con cháu sẽ rất quý trọng người già. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Sướng khổ cuối đời, tác giả Nguyễn Thơ, qua diễn đọc của Thu Hà. Sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận để cho Lúa Vàng cũng như tác giả cùng được biết nhé. Còn bây giờ xin kính chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.